Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái bài rất là quan trọng, và tất nhiên đây là một trong những bài mà chúng ta sẽ bắt buộc là chúng ta phải có một sự sáng tạo trong cái bố cục. Từ cái bố cục hình vuông chúng ta đã đi rất là kỹ rồi, thì hôm nay thì chúng ta sẽ đi với bố cục hình tròn. Và tất nhiên hình tròn nó sẽ là tượng trưng cho cái gì? Ví dụ hình tròn nó tượng trưng cho sự viên mãn, tượng trưng cho sự đong đầy, rồi tượng trưng cho ngũ hành, có thể là hành kim. Và nó rất là hợp với những cái chị em phụ nữ, rất là hợp với những cái giá trị về mềm mại. Các bạn có thể ứng dụng cho những cái bố cục này cho các nền tảng về thiết kế trên mỹ phẩm, thời trang, túi xách, giày da, nước hoa. Đó. Và tất nhiên là khi mà làm được điều đó thì các bạn sẽ thấy là sau này khi mà bạn ra, bạn có thể có rất là nhiều sự lựa chọn về bố cục. Bởi vì bản chất nhá, bản chất sâu xa của việc bố cục của chúng ta thì có phải là gì? Là vẽ cái hình cho vào, đúng không ạ? Cái này áp dụng qua đâu? Các bạn có thể nhìn thấy bao bì nhãn mác của chúng ta bây giờ cũng áp dụng. Chúng ta nhìn thấy lịch cũng áp dụng. Chúng ta nhìn thấy voucher cũng áp dụng. Nên là cái câu chuyện của chúng ta là chúng ta áp dụng như thế nào, và nó có phù hợp với cái khách hàng của chúng ta không. Và tất nhiên tất cả các nhà mà gọi là nhà mà khách hàng của chúng ta đi thuê chúng ta về thiết kế, hoặc là hợp tác với chúng ta về thiết kế, thì người ta đã nghiên cứu cái tập khách hàng của họ rồi. Nên khi mà bạn làm ra một sản phẩm thì bạn nhớ một điều rằng chưa chắc đẹp đã được duyệt. Bởi vì lý do là tôi không cần đẹp quá, tôi cần đẹp vừa. Để thứ nhất cái vừa đấy nó hợp với thị hiếu của khách hàng của tôi. Các bạn hiểu cái này không ạ? Alo? Dạ. Nên trước khi làm bất cứ một cái thiết kế nào thì tôi cần các bạn sẽ phải cho tôi một sự nghiên cứu về cái đối thủ cạnh tranh của mình là ai, và thường thường là họ đã có những cái chương trình chiến dịch nào để làm cho cái việc truyền thông thương hiệu và bán được sản phẩm nhé. Bởi vì các bạn càng nghiên cứu lâu trong cái lĩnh vực này đấy, thì sau đó thì bạn cũng hình dung ra một giá trị là để muốn tăng cái giá trị về số lượng người tiếp cận, rồi tăng số lượng người về bán hàng nhiều hơn, thì tất nhiên nó phải phù hợp vào cái giá trị về ảnh chính là cái giá trị đầu tiên mà các bạn sẽ làm điều đó, được không ạ? Nào các bạn nhìn vào đây, lúc này tôi sẽ chọn vào biểu tượng là new file. Sau khi tôi chọn new file xong thì nó sẽ có một cái biểu tượng xuất hiện ra cho các bạn. Và các bạn cũng giống như là cái hôm trước tôi vừa chia sẻ, thì hôm nay tôi lại nhắc lại một lần nữa để cho các bạn nhớ lâu hơn, nhớ kỹ hơn và không bao giờ quên được. Có nhiều bạn thì tôi nghĩ rằng là cũng rất là thông minh, nhưng đôi lúc là chúng ta bị nhanh quá, và cái sự nhanh thì nó sẽ gắn liền với hai giá trị, nó có thể là bị gọi là bỏ sót những cái chi tiết, mà bỏ sót chi tiết thì đôi lúc lại sẽ không đi đến đích được nha. Nên là chúng ta có thể là chọn lại một tí. Ok, lúc này thì tôi sẽ chọn ra đây là 1200. Và tất nhiên là ở đây thì tôi sẽ để là khoảng 600. Đây là tỷ lệ 12 rồi. Và độ phân giải resolution cái resolution chính là chất lượng của cái hình ảnh của chúng ta, thì bình thường tôi sẽ để là 150, bởi vì là cái giá trị mà phù hợp trên những giá trị về truyền thông online. Truyền thông online là gì? Các bạn xem trên Facebook rồi đấy, thì thỉnh thoảng các bạn sẽ xem lướt web hoặc lướt Facebook, thì thỉnh thoảng có một cái ảnh quảng cáo nó chạy ra và nó thể hiện là nó đang bán sản phẩm này sản phẩm kia. Đó, các bạn hiểu cái này không ạ? Và tôi khuyên các bạn là nếu mà các bạn muốn biết được cái điều mà các bạn mong muốn là người ta quảng cáo như thế nào ấy, thì bạn chỉ cần search về một chủ đề đấy thôi nha. Search trên Facebook thôi, bạn cứ xem về chủ đề giày, nghe được tức là có hàng nghìn, rất nhiều cái giá trị của thương hiệu giày nó sẽ xuất hiện trước mặt bạn, bởi vì nó đọc được thuật toán của bạn là đang có mong muốn nhu cầu, và cái thằng Facebook nó đã nhận giá trị nó quảng cáo truyền thông cho các thương hiệu, nên là nó sẽ làm cho tất cả những thương hiệu đấy xuất hiện trước mặt bạn, bởi vì lý do người ta đang chạy quảng cáo là mất tiền. Các bạn hiểu cái này không ạ? Alo? Alo? Và khi xuất hiện trước mặt bạn thì ảnh của bạn phải ấn tượng. Mà ảnh của chúng ta không ấn tượng thì xin lỗi em, thì chúng ta lại lướt thôi, bởi vì chúng ta đóng vai trò là khán giả mà. Các bạn đã thấy thế chưa? Các bạn có đã ai đi lướt Facebook thỉnh thoảng lướt xong phát là lướt vào chủ đề nào phát tự nhiên nó cứ xuất hiện trước mặt bạn chưa? Dạ, có. Đúng không? Vâng. Đấy, nên chính vì vậy mà nó đọc được hành vi của chúng ta. Nên cái hành vi của chúng ta đã đúng rồi. Vậy thì cái xu thế của thời đại bây giờ ấy, thì xin chia sẻ cho các bạn là không có hữu xạ tự nhiên hương như ngày xưa đâu. Bạn phải kết hợp cả hai, là vừa bạn phải làm tốt, làm
ổn rồi thì bạn cũng phải truyền thông thương hiệu của mình, truyền thông bằng nhiều cách, truyền thông bằng mất tiền, truyền thông bằng không mất tiền nhưng lại mất sức, đúng không? Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ rồi ạ. Nên là khi mà sau này mình có đi kinh doanh cái gì hay làm cái gì đó thì cái việc đầu tiên sống còn là phải biết truyền thông online và marketing. Chúng ta chắc chắn là phải làm kỹ cái việc này để làm sao ngày nào người ta cũng nhìn thấy mình, ngày nào cũng nhìn thấy cái công việc của mình, để làm sao nó luôn luôn như một sự nhắc nhở là chúng tôi đang làm về cái nghề này, các bạn có nhu cầu thì bạn hãy liên hệ với tôi, đúng không ạ? Nào, tôi quay trở lại cái việc khổ giấy một tí thì ở đây nó sẽ có kích theo chiều ngang là 1200 và tất nhiên là chiều là 600. Và nhớ trong cái phần khổ giấy này nó có một cái phần cực kỳ quan trọng mà các bạn không thể bỏ qua được, đó là đơn vị. Và tất nhiên đơn vị này là đơn vị dành cho online nên là tôi không thể để cm được. Các bạn nhìn thấy chưa? 1200 là câu chuyện của cái tính theo mét rồi. Mà tính theo mét như này bằng mét vuông đấy nhá. Thì lúc này thì cái câu chuyện của chúng ta là cái Photoshop và Inus của chúng ta thì nó cũng sẽ bị nặng quá, nên là đây không thể phù hợp với giá trị về cm mà đánh quá to được. Nên các bạn chọn pixel. Các bạn có nhìn thấy nó đã là 70.000 pixel, em thấy cái dã man chưa? Alo? Alo. Dạ rồi ạ. Rồi, vậy thì các bạn nhớ cho tôi một điều rằng là với 70.000 pixel này thì bạn có một cái ảnh rất là nặng. Cái dung lượng nó quá lớn nên chính vậy mà làm sẽ ì ạch, và thậm chí là có những máy của bạn nào mà hơi yếu một tí thì chắc chắn là sẽ không mất được cái giá trị này đâu. Nên bạn có thể trở về đơn vị pixel và đánh lại cho tôi một cái kích thước 1200. Ok, và chiều này thì tôi sẽ để là 600. Và tiếp theo tôi để resolution là 150 và tất nhiên là cái color mode trong cái thiết kế về online, những sản phẩm truyền thông online đó là RGB. Tôi cũng chia sẻ cho các bạn biết tại sao mà thầy Khánh ở trên mạng thầy sẽ tập trung cái vấn đề về thiết kế banner poster nhiều mà không tập trung những việc khác. Thực ra là những cái việc khác nó rất là dễ, và nó ví dụ bạn thiết kế một cái bao bì nhãn mác chẳng hạn thì không thể nào một buổi được. Các bạn phải nhớ một điều như thế. Và tất nhiên là trong cái giáo trình của tôi thì tôi đã dạy bên trong cái phần Facebook đã có rồi, nên là các bạn vào đó bạn tìm, các bạn xem đến bài đó để các bạn làm cho tôi, được không ạ? Và tất cả những cái nguồn mà tư liệu đấy thì các bạn nhớ một điều rằng nó đều bắt nguồn từ giá trị là bố cục nha. Bao bì nhãn mác thì nó là cái gì? Nó vẫn là sắp xếp hình ảnh, sắp xếp chữ và nội dung thông tin trên đó là cái gì, mặt trước mặt sau hai mặt bên đó. Và tất nhiên là khi mà chúng ta làm được điều đó thì chúng ta làm được thôi. Đấy là giá trị. Và phần thứ hai nữa là các bạn có thấy là hiện tại bây giờ tại sao truyền thông online thì nó lại làm trên hệ thống là RGB rất là nhiều không ạ? Bởi vì làm sao nó xuất hiện ở trên mạng, nó không cần phải quá in ấn nhiều, nên cái này nó là một trong những chủ đề mà thật sự nó luôn đứng ở top 1 và top 2 trong giá trị của chúng ta rồi, nên là chúng ta sẽ tập trung nhiều cái này nha. Rồi tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta sẽ có hệ thống là RGB là color mode là RGB, những giá trị online thì dùng cái này nhá. Và chế độ chúng ta là để chế độ 8 bit nha. Chế độ 8 bit là chế độ thông dụng và có thể sử dụng được toàn bộ tất cả cái hiệu ứng Photoshop thì người ta dùng chế độ là 8 bit, các bạn nhớ nhá. Rồi tiếp theo nữa là cái background của chúng ta, đó là cái giá trị đó là màu trắng nhé. Các bạn không thích thì bạn có thể để màu khác. Nhưng túm lại tôi sẽ chốt lại cái giá trị đầu tiên là tôi sẽ có một cái file có kích thước chiều ngang bằng 1200, chiều cao bằng 600 và độ phân giải tôi để là 150. RGB là hệ màu và chế độ 8 bit. Và tất cả các thông số này được ổn định cho một giá trị tôi nằm trên phiên bản đó là online. Có thể là các bạn có thể xem trên web, các bạn có thể làm trên bìa fanpage hay gì đó, nhưng tất nhiên bìa fanpage nó sẽ làm kích thước, nó sẽ phải thay đổi một chút xíu nữa. Như hôm trước tôi có chia sẻ cho các bạn biết là có những cái kiến thức là bạn sẽ phải tự bạn biết, và có những kích thước là khách hàng sẽ cung cấp cho chúng ta. Nhớ một điều như vậy. Rồi, sau khi đã làm xong tổng quan tôi ấn vào create, chính là tạo ra khổ giấy, chính là tạo ra file thiết kế đầu tiên. Rồi, thì hôm nay chúng ta học đến một cái công cụ rất là quan trọng. Các bạn nhớ nhá, công cụ này là công cụ vùng tròn, nhưng vùng tròn hình tròn. Được chưa? Hình tròn nó khác với hình vuông. Được chưa? Bạn chỉ cần tích vào hình tròn thôi thì cái biểu tượng ở đây nó có chữ antit. Antit có nghĩa là khi tích vào đây thì nó sẽ khử răng cưa trên giá trị đi. Còn khi bạn buông cái này ra mà không có ấn vào antit thì tôi sẽ cho các bạn xem một giá trị như sau.
Nào, chúng ta vẽ một đối tượng ra thì nó có nền tảng như này. Tôi sẽ ví dụ cho trường hợp đầu tiên là khử răng cưa trước nhá. Nào các bạn nhìn này, tôi vẽ bình thường, tôi giữ shift thì nó làm sao? Giữ shift khi vẽ thì nó trở thành hình tròn. Và sau khi vẽ hình tròn xong thì như theo thông lệ bình thường thì chúng ta sẽ tạo ra một cái nền tảng và tạo ra một cái khi mà chúng ta đã có một cái vùng chọn rồi thì chắc chắn là chúng ta muốn là sẽ có một đối tượng, và có đối tượng thì sẽ phải trên một layer mới, nên là các bạn sẽ nhìn sang bên tay phải cho thầy một tí, đó là trong cái bảng layer của chúng ta đang có background thôi, đúng không ạ? Và chắc chắn là các bạn sẽ phải nhớ lại cho tôi là cái lệnh mà để tạo ra layer là gì để chúng ta có được một đối tượng mới. Đấy, thì chúng ta ấn vào biểu tượng dấu cộng nhá, các bạn ấn vào biểu tượng dấu cộng cho tôi, được chưa? Dấu cộng chính là giá trị là tạo ra một cái layer mới để chứa một đối tượng mới nằm trên nó. Thì lúc này tôi tạo ra layer rồi, và layer đây là layer 1 và tôi muốn đổ màu cho nó, được không ạ? Thì các bạn nhớ cho tôi là lúc này tôi sẽ dùng cái giá trị như sau. Tôi sẽ chọn một cái màu nào đó phù hợp hơn. Ví dụ bạn có thể chọn một cái màu đỏ và bạn đổ lên bằng lệnh là Alt Delete. Ấn chặt phím Alt và ấn nút Delete thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là lúc này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đổ màu thôi, được chưa? Đó. Ấn Alt Delete là đổ màu phía trên, và sau khi đổ màu xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi là tôi sẽ ấn vào Ctrl D. Lúc này sau khi ấn vào Ctrl D xong thì tôi sẽ phóng to cho các bạn. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đường viền của nó bị làm sao? Alo? Có răng cưa. Đó, vậy thì cái chữ mà vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho bạn là chữ antit là giá trị khử răng cưa đấy. Nhưng mà bây giờ không tích vào nên là những cái đường biên này của chúng ta nó sẽ bị hình như thế này đấy, là nó sẽ bị răng cưa và hình nó sẽ rất là xấu. Được chưa ạ? Rồi, tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì ạ? Khi tôi lại chọn vùng chọn chính xác hình tròn đó, tôi ấn vào chữ antit thì lúc này tôi lại cũng phóng to này cho các bạn. Và tôi cũng vẽ một hình tương tự như vậy và giữ shift. Được chưa? Rồi, lúc này các bạn lập ra một layer mới, bởi vì cứ có vùng chọn thì sẽ có một layer mới. Và có một layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó, thì tôi sẽ chọn một cái thông số đó là màu xanh. Ok, tôi sẽ chọn một cái màu xanh như này và tôi đổ màu bằng lệnh là Alt Delete. Lúc này các bạn sẽ ấn vào Ctrl D lên cho tôi một tí thì lúc này nó sẽ làm sao á? Nào các bạn sẽ nhìn vào đây. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn cái đường biên của chúng ta nó có một sự khác biệt rất rõ ràng, đó là một bên thì nó mềm hơn, nó mịn hơn, còn một bên thì trông nó sẽ bị sao rất là răng cưa và nó bị cứng. Đó, nên là cái giá trị vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho bạn đó là hình tròn, là khi bạn tích vào đây một cái thì nó có chữ antit chính là khử răng cưa. Các bạn hiểu cái này được chưa? Alo? Dạ, rồi. Và tất nhiên hình tròn nó có thể là giá trị để chúng ta bắt gặp như này, thì cái công cụ đầu tiên mà các bạn sẽ làm cho nó đó là gì? Chúng ta vẽ hình nó ra, đúng không? Và lúc này bạn không thích trên layer 2. Bạn không thích layer 2, bạn không thích layer 1 thì bạn có thể tích vào layer 2, bạn xóa đi bằng nút delete. Và tiếp theo tôi sẽ chọn vào layer 1 và tôi xóa tiếp là delete, các bạn sẽ nhìn thấy xóa. Đó. Và tất cả những cái giá trị vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho bạn là cái chữ antit chúng ta đã đi qua. Phần thứ hai, trong cái công cụ vùng chọn của chúng ta nó cũng có những cái thuộc tính giống hệt như hình vuông của chúng ta thôi. Ví dụ tôi chọn ở hình vuông thì ở đây nó sẽ có hình, cộng vùng, trừ vùng và giao giữa hai vùng chọn. Thì cái này cũng tương tự như vậy nhưng nó lại không có chữ antit, bởi vì hình chữ nhật là không có chữ antit nhé, các bạn nhớ nhá. Rồi, hình tròn thì của chúng ta lại có chữ antit. Hiểu cái này không ạ? Dạ vâng. Rồi, sau khi đã có được cái hình tròn xong thì các bạn sẽ có rất nhiều những cái giải pháp. Giải pháp như nào ạ? Chúng ta có thể dùng cái công cụ như sau, là chúng ta dùng công cụ là Shift, ấn vào phím Shift và Shift M. Bởi vì M chính là cái công cụ vùng chọn của chúng ta, thì chúng ta chỉ cần ấn Shift M thì tự khắc nó sẽ hoán đổi vị trí giữa tròn và vuông cho nhau. Shift M. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Tôi ấn Shift M nó thay đổi này, nhìn này, Shift M này. Đấy, từ vuông sang tròn, từ tròn sang vuông. Đấy, hiểu cái này chưa? Alo? Dạ, rồi ạ. Rồi,
Vậy thì trong cái trường hợp này tôi dạy như thế để làm gì? Để sau này khi các bạn làm thì nó sẽ nhanh hơn, được chưa? Và lúc này tất nhiên là tôi sẽ chọn hình tròn. Thì trong cái giá trị hình tròn thì tôi chia sẻ cho các bạn là tôi vẽ ra một cái vùng tròn như này. Tôi giữ shift là hình tròn. Nhưng mà tôi muốn là trở thành hình bình thường thì tôi sẽ làm sao? Tôi không giữ shift gì cả. Tôi vẽ này thì hình ellipse nằm ngang, rồi ellipse nằm dọc. Đúng chưa? Các bạn hiểu cái này tôi chứ nhỉ? Dạ rồi. Ok. Và tiếp theo nữa này nó sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ có một giá trị thứ hai, đó là cộng vùng. Cộng vùng nghĩa là sao? Khi tôi vẽ một cái vùng tròn như này và tôi giữ vào phím tích vào đây thì là tự khắc tôi vẽ thành hình thứ hai thì nó sẽ cộng hai cái này thành một. Các bạn có nhìn thấy cái hình này tôi chưa? Đó. Có, nhìn thấy. Thấy chưa? Đấy, đây là giá trị và chúng ta sẽ tạo ra một cái hình này, và đây là một cái hình được tạo ra bằng cái tiêu chí của chúng ta. Chúng ta dùng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của chúng ta đã xong. Và Ctrl D giúp lệnh chọn, V là trở về phím mũi tên để chúng ta có thể dịch chuyển sang phải, sang trái, lên trên và xuống dưới rất là dễ dàng. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ rồi. Rồi cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ xóa đi và chúng ta lại quay trở về vùng chọn. Thì ở đây nó có thuộc tính là trừ vùng. Trừ vùng nghĩa sao? Chúng ta vẽ vào một cái vùng chọn. Và tất nhiên là khi tôi ấn vào đây thì tôi vẽ một cái vùng chọn thứ hai như này, thì nó trừ vùng thì nó tạo ra hình như thế này. Tôi trừ vùng thì nó sẽ tạo hình như này. Tôi trừ vùng như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Trừ vùng, trừ vùng, trừ vùng, trừ vùng. Đấy, các bạn nhìn chưa? Trừ vùng. Giữ đây. Các bạn giữ phím Alt nhá, giữ phím Alt là trừ vùng. Được chưa? Đây, hoặc tích vào đây rồi các bạn có thể quét qua, quét qua, quét qua, quét qua, quét qua thì nó sẽ trừ cái vùng của các bạn đi. Được chưa? Đó, thì đây là giá trị về trừ vùng của các bạn. Còn cái giá trị tiếp theo ở đây của các bạn thì sẽ là gì? Giao giữa hai vùng chọn. Có nghĩa là gì? Tôi vẽ vùng chọn trước. Sau đó thì tôi sẽ vẽ một cái vùng chọn số 2. Được chưa? Đây. Và tất nhiên phần giao chính là phần nào? Nó chính là phần này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Alo? Dạ, hiểu rồi. Rồi, cũng tương tự như vậy thì cái giá trị vùng chọn của các bạn thì cái này nó sẽ tương ứng với phím Shift này. Ví dụ tôi vẽ một hình như này. Được chưa? Bây giờ tôi muốn cộng vùng. Ví dụ tôi này, tôi muốn cộng thêm cái vùng này thì tôi giữ Shift và phát tự khắc nó nhảy sang. Ấn Shift tự nhảy sang đây này. Đấy, thế là tôi vẽ thêm cái này cộng vùng. Sau đó tôi giữ phím Alt thì tự khắc nó sẽ tương ứng với cái này. Và nó là trừ vùng, tôi sẽ ấn vào đây là trừ vùng. Và tiếp theo là giao giữa hai vùng chọn thì chúng ta dùng Alt Shift là giao giữa hai vùng chọn, chúng ta sẽ chọn một cái vùng như này. Đó. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Và thế là chúng ta đã học được tất cả những tiêu chí của cái thuộc tính hình tròn của chúng ta rồi. Vậy thì hình tròn của chúng ta mục đích cuối cùng để làm gì ạ? Để cắt hình và có thể tạo ra bố cục. Vậy thì đầu tiên lý thuyết của chúng ta đã đi qua, chữ antit của chúng ta đã hiểu. Vậy bây giờ chúng ta có thể trừ vùng được không? Nào, bây giờ trừ vùng rồi, cộng vùng rồi, giao giữa hai vùng chọn rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ làm sao? Đó là tạo hình bố cục bằng hình tròn. Các bạn ghi đi, tạo hình bố cục bằng hình tròn. Ok. Trước khi có một sự sáng tạo đột phá, một sự sáng tạo tốt thì các bạn nhớ là chúng ta cũng phải cần có một cái móng. Và cái móng đấy thì ít nhất thì chúng ta không làm đẹp được hết cỡ thì chúng ta cũng làm an toàn. Được chưa? Ok, vậy thì lúc này tôi sẽ vẽ cho các bạn xem. Tôi sẽ vẽ một cái vùng tròn. Và tất nhiên là trong quá trình khi vẽ thì tôi giữ shift rồi tôi làm sao tôi vẽ này nó rất là to. Nhìn thấy không? Trong quá trình khi vẽ nhảy thì chúng ta có thể làm sao giữ shift là hình tròn. Còn chuột của chúng ta di lên, di xuống là để làm sao điều chỉnh cái kích thước của cái vùng chọn của chúng ta. Được không ạ? Các bạn hiểu cái này có chưa nhỉ? Dạ. Ok, và trong quá trình khi mà các bạn đến đây hoặc đến đây mà bạn muốn dịch chuyển cái vùng chọn chúng ta sang phải, sang trái thì các bạn nhớ nhá. Lúc này tay trái của chúng ta vẫn sử dụng shift và tay phải thì giữ chuột. Đừng buông ra, bởi vì buông ra thì không phải là tiêu chí đấy. Rồi, chúng ta sẽ giữ thêm phím cách cho tôi. Dùng ngón trỏ của chúng ta ấn vào phím cách trên bàn phím. Thì lúc này chúng ta có thể dịch chuyển sang phải, sang trái, lên trên, xuống dưới. Ok, cả lớp mình hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi. Rồi, sau khi mà tôi đưa đến cái vùng quy định là khá tốt rồi thì bây giờ tôi muốn cho nó nhỏ lại thì tôi lại bỏ phím cách ra. Và tôi lại thu nhỏ lại, tôi di chuột lên trên để nhỏ lại và tôi lại dùng phím cách để tôi dịch chuyển vùng chọn xuống dưới.
Đó, vậy thì mỗi một tính năng nó đều có giá trị và tôi sẽ đặt vào vị trí như nào là cần thiết, được chưa? Ok, và sau khi làm xong thì tôi buông chuột ra. Thì lúc này tôi đã có một cái vùng chọn. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi. Ok, và sau khi đã có xong cái này thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới, và tất nhiên là layer mới của chúng ta thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta đổ một cái màu. Đổ màu bằng lệnh gì? Chúng ta đã được học. Đó là gì ạ? Có lệnh là undelete. Undelete là đổ màu phía trên. Và chúng ta có thể dùng cái lệnh là Ctrl delete là chúng ta có thể đổ một cái màu mới ở phía dưới bằng lệnh là Ctrl delete. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi. Rồi. Dạ. Vậy thì nhưng lại có những trường hợp làm sao ạ? Thầy ơi, nhưng em lại không đổ được. Em ấn lệnh rồi mà không đổ được thì các bạn nhớ cho tôi là trong trường hợp mà chúng ta không đổ được thì chúng ta có cách nào không các bạn? Nào? Cả nhà ơi. Không đổ được thì kiểm tra lại Việt cây. Nhưng mà kiểm tra Việt cây rồi mà vẫn không đổ được thì sao em? Thì ấn Unpack Pay hoặc Nếu lệnh đấy, G. thường là cái đấy nó sẽ đi liền với nhau đấy nha. Vâng, hoặc Nếu là trong lệnh G. trường hợp đấy thì mình không đổ được thì mình có thể trở về công cụ phím G. Và nó sẽ có cái công cụ G số 2 cho các bạn. Và lúc này thì khi tích vào đây một cái thì bạn có thể chọn một cái màu nào đó mà bạn thích và bạn đổ thẳng trực tiếp vào đây thì tự khắc nó đổ thôi. Ok. Cả lớp mình để ý đoạn này chưa nhỉ? Rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh nữa là gì? Chúng ta đổ màu xong rồi, chúng ta ổn định rồi, con layer mới rồi, nhìn lên layer mới chưa? Đấy. Rồi, vậy thì sau khi đã có một đối tượng mới, con layer mới rồi thì chúng ta đổ màu mới rồi thì chúng ta sẽ thoát và dứt lệnh, bởi vì làm xong rồi thì phải dứt lệnh chứ. Thì chúng ta ấn vào Ctrl D. Ctrl D là dứt lệnh vùng chọn của chúng ta. Được chưa? Cả nhà có nhìn thấy điều này không ạ? Dạ có. Rồi, sau khi đã làm xong thì ở đây nó sẽ có một nền tảng tiếp theo cho các bạn, đó là gì ạ? Vậy thì sau khi em đổ màu xanh rồi nhưng mà em bảo là ôi tôi chết, thầy ơi em không muốn là đổ màu xanh mà bây giờ em muốn thay màu tím có được không? Có thấy? Được chưa? Vậy thì để muốn thay màu cho một đối tượng sau khi đã đổ rồi thì chúng ta làm bằng cách nào? Thì các bạn ghi cho tôi, đó là bước 1. Là bạn chọn đúng layer. Được chưa? Chọn đúng layer chưa? Layer 1. Được chưa? Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái layer 1 chưa? Alo? Rồi ạ. Rồi, bước 2 là các bạn nhớ cho tôi là trong cái bảng Photoshop trên bảng layer nó có thuộc tính hình vuông, chính là giá trị gọi là khóa cái nền background của đối tượng. Mà chỉ vào đổ vào đối tượng thôi. Đối tượng của chúng ta là miếng màu xanh thì chúng ta ấn vào đây để khóa toàn bộ nền đó. Và chúng ta chỉ đổ màu bằng màu vào xanh thôi. Thì bây giờ muốn đổ màu, bạn muốn đổ màu gì chả được, bạn chỉ cần chọn màu thôi. Ví dụ tôi muốn chọn một cái màu tím. Rồi, sau khi màu tím xong thì tôi chọn ở công cụ phím G và tôi đổ thẳng trực tiếp lên đây, có được không ạ? Đấy, là rất là dễ dàng như thế đấy ạ. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái điều này chưa nhỉ? Alo? Dạ. Rồi. Bây giờ tiếp theo. Vậy thì vẽ một đối tượng như này, thì bây giờ bạn muốn tạo ra một cái sắc độ, chuyển độ của một đối tượng thì chúng ta làm bằng cách nào? Được không ạ? Rồi, vậy thì có những trường hợp mà chúng ta vẽ vùng chọn như này, nhưng có những trường hợp mà chúng ta lại không quen tay thì sao? Tôi sẽ dành cho những cái bạn không quen tay, giữ shift thì chúng ta vẽ ra như này thôi. Đó, và đôi lúc nó bị xa cái hình của các bạn thì bạn buông tay ra rồi. Các bạn có nhìn thấy cái vùng chọn này chưa? Alo? Dạ thấy. Thì các bạn nhớ cho tôi là lúc này chúng ta có một cái công cụ M. Tích vào M đấy, bạn chọn vào giữa thì bạn có thể dịch chuyển sang trái này, lên trên xuống dưới này, nhìn thấy không ạ? Ok, có nhìn thấy không ạ? Dạ có. Đó, dịch chuyển chưa? Rồi, lúc này thì các bạn nhớ là chúng ta có thể dịch chuyển khi mà chúng ta trở về cái công cụ M và chúng ta dịch chuyển đến vùng chọn. Có nghĩa là dịch chuyển xong thì nhớ một điều rằng là chúng ta mới tạo ra layer mới nhá. Rồi, bước thứ hai là tôi muốn làm cái vùng chọn ấy nhỏ lại hoặc là to lên thì bằng cách nào? Thì các bạn nhớ nha, nó có hai cách điều chỉnh. Một là chúng ta điều chỉnh vị trí, hai là chúng ta điều chỉnh về kích thước to nhỏ của đối tượng. Đúng chưa? Alo? Dạ vâng. Rồi, thì lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là để muốn tạo ra kích thước điều chỉnh về cho đối tượng vùng chọn của chúng ta
thì chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng của vùng chọn đó. Và lúc này chúng ta sẽ có một cái lệnh là Transform Selection. Transform Selection chính là cách điều chỉnh kích thước của một vùng chọn của chúng ta. Được chưa? Hay tương ứng với lệnh là Object Select. Chúng ta chọn vào Transform Selection, cũng tương tự như vậy. Và sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có các đầu điểm chốt của các bạn. Thì bạn có thể cầm điểm này thu nhỏ lại, thì vùng chọn của các bạn nhỏ hơn. Có nhìn thấy nhỏ hơn chưa? Alo? Alo? Có thấy. Rồi, và sau khi mà đã ổn định rồi và mọi người cũng khá là ưng ý với cái mà các bạn đã điều chỉnh rồi, thì bạn ấn vào phím V giúp tôi. Có nghĩa là chấp nhận. Rồi, sau khi chấp nhận xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo ra vùng chọn mới và lại lập ra một layer mới. Và tất nhiên đổ một cái màu mới bằng lệnh lá Ctrl Delete là đổ màu phía dưới. Và tất nhiên sau khi đổ xong thì các bạn ấn vào Ctrl D là dứt lệnh vùng chọn. Thế là chúng ta đã có được một cái vùng chọn và đúng nghĩa của chúng ta hiểu bản chất nó là như thế nào. Đúng không ạ? Alo? Hiểu cái này chưa? Dạ rồi ạ. Rồi, tiếp theo, để muốn tạo hình thì chắc chắn là một bên của bố cục của chúng ta luôn luôn là ảnh và một bên sẽ là chữ. Thì chúng ta cứ tạm là chúng ta sẽ vẽ một cái hình như này nhá. Nào, tôi giữ shift tôi vẽ lại cho các bạn. Và trong quá trình khi giữ shift thì tôi giữ shift và giữ chuột. Tôi giữ phím cách, tôi điều chỉnh sang trái sang phải. Tôi thu nhỏ ra thì tôi phải buông cách ra và tôi ấn vào cách để tôi dịch chuyển xuống dưới. Đó. Và sau khi ưng ý rồi thì tôi sao buông chuột ra thì tôi đã có được một cái đối tượng. Tôi lập ra một layer mới và tôi đổ màu cho nó bằng lệnh là Alt Delete và tôi ấn vào Ctrl D. Lúc này dứt lệnh của chúng ta đã có được cái biểu tượng của chúng ta rồi. Rồi. Phần thứ hai, tôi muốn tạo ra một sự chuyển đổi. Tại vì trong một bản thiết kế thì bao giờ nó cũng sẽ có gì đậm, trung gian, sáng, có tỷ lệ to, vừa và bé. Và tất nhiên là lúc đó thì tôi cũng không quên được cái móng lên đâu ạ. Nào, lúc này chúng ta vẽ một cái vùng chọn thứ hai, tôi giữ shift, tôi vẽ một cái vùng chọn thứ hai xong. Và trong quá trình khi vẽ thì nó bị làm sao to quá. Tôi lại ấn vào biểu tượng dịch chuyển chuột lên trên cho nhỏ xuống. Như lại lên phía trên rồi, ấn phím cách dịch chuyển xuống phía dưới. Rồi, tôi thu nhỏ lại, kéo xuống dưới tí nữa nha. Đó, và tôi thấy là khi đến đây thì khá là ưng ý rồi thì tôi buông chuột ra. Rồi, cả lớp mình có nhìn thấy cái điều này không ạ? Nào. Dạ rồi, có. Và các bạn nhớ một điều rằng khi tôi vẽ xong thì luôn luôn là gì? Cái miếng tím và cái miếng vùng chọn mới này nó sẽ tạo ra một cái hình mới là từ đây này, từ khoảng cách từ chỗ này này đến chỗ này này nó sẽ to này. Từ khoảng cách đến đây là nó sẽ là nhỏ hơn chút này và nhỏ nhất nó sẽ nằm ở dưới đáy này. Nhìn thấy không ạ? Alo? Dạ rồi ạ. Bởi vì đây là những cái bố cục gọi là cơ bản và nó ổn định nhất trên hệ thống thiết kế bây giờ. Nên các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ lập ra một layer mới và lúc này tôi sẽ đổ một cái màu mới cho các bạn bằng lệnh Alt Delete. Và thường thường cái đối tượng mới thì thường thường nằm trên. Mà đối tượng này nằm trên thì các bạn nhớ cho tôi là tôi không phải là cho ảnh vào đây. Tôi muốn cho ảnh vào layer 1 nên cái layer 2 phải làm sao xuống dưới layer 1. Thì cùng một lúc này chúng ta sẽ nhớ lại cách là cho lên trên và xuống dưới một đối tượng như sau. Các bạn nhớ nha, cách cho lên trên và xuống dưới một layer. Bước 1 là bạn sẽ chọn vào cái layer đó, layer 2 đó. Và sau đó thì chúng ta ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái thì các bạn sẽ nhìn thấy làm sao ạ? Lúc này cái đối tượng chúng ta sẽ làm sao? Xuống dưới một lớp. Và sau khi xuống dưới một lớp rồi, layer 2 xuống dưới một lớp rồi thì các bạn sẽ làm sao? Ấn vào Opacity. Opacity trên cái bảng này nó rất là đơn giản, là bạn chỉ cần ấn số 5 thôi thì Opacity của chúng ta bằng 50%. Được chưa? Đó, các bạn sẽ nhìn thấy một sự chuyển đổi của chúng ta. Và tất nhiên sau khi đã có chuyển đổi thì chúng ta sẽ có hình thành là miếng tím là đậm, sau đó chuyển sang trung gian và chuyển sang miếng trắng là đậm, trung gian và sáng. Có tỷ lệ to là gì? Miếng trắng là to nhất, miếng thứ hai là gì? Vừa là chính là miếng tím và miếng thứ ba là tím nhạt. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ rồi. Và tất nhiên là tôi cũng khuyến cáo cho những các bạn nào sau khi vẽ bố cục thì những cái chi tiết gọi là chi tiết để trang trí thì không bao giờ được phép cho nó to và rộng. Ví dụ cái miếng màu tím nhạt đấy là chi tiết này gọi là phủ, nó chỉ mang tính chất trang trí thôi nên là tôi không thể vẽ to ra được.
Bởi vì khi vẽ to thì các bạn sẽ nhớ là nó sẽ chiếm lĩnh vào cái khoảng không đất còn lại của phần chữ, phần text nội dung của chúng ta. Rồi, và lúc này thì chúng ta sẽ tiếp tục, chúng ta sẽ giữ shift và chúng ta vẽ ra biểu tượng thứ hai. Và sau khi vẽ xong nha thì tôi lại giữ phím gì? Giữ shift là tròn, dịch chuyển chuột lên trên xuống dưới là nhỏ và to, và giữ phím cách là dịch chuyển sang phải sang trái. Lúc này tôi sẽ thu nhỏ lại, tôi lại dùng phím cách và nhớ là đừng buông chuột. Bởi vì nếu mà các bạn buông chuột thì câu chuyện của chúng ta đã là trở thành cái vấn đề khác rồi. Đó, và đến đây thì lúc này tôi thấy là khá ổn rồi thì tôi buông chuột ra. Thì lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới, và layer này là layer 3. Và đã là layer 3 thì luôn luôn phải nằm dưới layer 2. Bởi vì tôi muốn là cái gì mà to ra thì nó sẽ làm sao nằm dưới. Thế này đổ màu bằng này là Andenete. Và sau khi đổ xong tôi ấn vào Ctrl D thì layer 3 của chúng ta đang là giá trị là một màu tím 100%, nên là thường thường là chúng ta sẽ không nhìn thấy sự chuyển đổi nữa. Và layer 1 là layer chính rồi. Layer 2 vừa rồi chúng ta vừa thay đổi là chọn 50% rồi, thì layer 3 tôi sẽ chọn vào giá trị là 30%. Thì lúc này các bạn sẽ thấy là đây là một sự chuyển đổi của chúng ta. Nó có giá trị là gì? Bên này là ảnh và bên này sẽ là text của chúng ta đấy. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ. Alo? Dạ rồi ạ. Rồi, và tất nhiên là khi mà chúng ta làm được điều đó thì chúng ta có thể vào Google. Vào Google để làm gì? Để chúng ta có thể search một cái vị trí như là banner giảm giá. Được chưa? Rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ chọn vào tool và tôi sẽ chọn vào biểu tượng như sau để cho cả nhà nhìn thấy cho nó dễ nha. Và tất nhiên tôi sẽ chọn vào kích thước lớn nhất. Được chưa? Rồi thì bây giờ thì tôi sẽ share cho các bạn xem để các bạn nhìn vào một cái tiêu chí để chúng ta luyện tập. Đó là một tư duy. Được không ạ? Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Chưa ạ. Và lúc này khi nhìn vào cái này thì các bạn sẽ thấy là chúng ta học được rất nhiều thứ từ những cái phiên bản thiết kế của chúng ta đấy. Ví dụ giảm giá đến 70% khi mua dụng cụ học tập. Được chưa? Nha. Loại thứ hai là người ta có thể xếp là ưu đãi lên đến 50% cộng tất cả các sản phẩm từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu. Được chưa? Hiểu cái này không ạ? Dạ. Ok, và các bạn cũng nên để ý cho tôi là tất cả những tiêu chí dành cho quảng cáo hay là giảm giá thì thường thường khi làm cái điều này nó đều có một cái khoảng thời gian nhất định, từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu, chứ không phải là chúng ta cứ giảm giá mãi nha. Hiểu cái này không? Dạ. Ok. Và tất nhiên là trong quy trình khi làm như này thì các bạn sẽ nhìn này, đây tôi bắt gặp tôi cho các bạn xem. Các bạn có nhìn thấy cái chữ flash sale đấy không ạ? Dạ. Ok. Và có rất nhiều người sau khi đã học xong rồi tôi dạy về thư viện là cứ thế bê nguyên cái thư viện vào thì bạn sẽ không có một sự sáng tạo nha. Các bạn sẽ phải tư duy theo cách của các bạn thì nó sẽ tốt hơn. Ví dụ cái sale này thì làm sao? Nó sẽ xếp rất hay. Nó sẽ xếp bằng cái giá trị là chữ sale của chúng ta đặt như ai đấy. Các bạn nhìn chưa? Và đối với những cái bạn nào mà bảo thầy ơi nhưng mà cái này nó nhiều quá, nhiều cái hay quá nhưng mà em lại không thể nào mà bây giờ ngồi mà đánh lại thì nó cũng mệt, thì như này tôi chia sẻ cho các bạn này. Các bạn tải cái ảnh về, sau đó bạn up lên Google ảnh, sau đó bạn dịch ngược lại thì nó đã text cho các bạn về. Các bạn chỉ cần copy cái text đó và bắt đầu chúng ta làm về thiết kế để là xây dựng cái hồ sơ xin việc bằng cái chủ đề nội dung của khách hàng trên thị trường người ta đang làm. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ. Ok, và chúng ta sẽ lượn một vòng. Và chúng ta lượn một vòng mà chúng ta sẽ thám thính được rất nhiều những cái cách thức mà của khách hàng người ta bây giờ đang gì? Đang áp dụng. Ví dụ sale up to này. Bạn nhìn chưa? Có nhìn thấy không? Dạ có. Đó, và 50% và cho từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu đấy. Thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây của chúng ta nó có rất nhiều cái yếu tố để chúng ta có thể lựa chọn và chúng ta có thể làm cái biểu tượng đó, đúng không? Rồi, ok, để muốn làm được điều đấy thì chúng ta sẽ chuột phải, chúng ta copy một giá trị sao chép, lưu nó về nha, lưu nó về, được chưa?
Tôi sẽ dạy từng bước một cho các bạn để các bạn làm. Nào, xong chưa? Rồi. Bước số 2 là gì? Bước số 2 là chúng ta chọn vào Google. Thì ở đây thì các bạn có nhìn thấy cái máy ảnh này không ạ? Alo? Có. Dạ có. Cái này là người ta gọi là tìm ảnh nhá. Bạn tích vào đây cho tôi thì lúc này nó yêu cầu các bạn là sẽ tải một cái ảnh lên, và cái ảnh vừa rồi tôi vừa tải về rồi thì tôi up luôn cái ảnh như này luôn. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào download và tôi tích vào đây thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ ra một cái bảng như này thôi. Alo? Nhìn thấy không? Thấy rồi. Dạ có. Và lúc này chúng ta chỉ cần ấn vào translate là ngay lập tức nó sẽ dịch cho chúng ta những cái tiêu chí của chúng ta đấy. Thì các bạn nhớ cho tôi lúc này chúng ta muốn dịch ra là tiếng gì, tiếng Việt hay là tiếng Anh thì đều được hết. Thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có sale up to 50%. Và từ ngày bao nhiêu vậy thì lúc này tôi có thể chọn vào nữa là gì, tôi sẽ dịch sang tiếng Việt cho các bạn. Nhìn thấy không? Nó có thể dịch sang bất cứ thứ tiếng gì mà các bạn mong muốn. Đấy, từ ngày bao nhiêu này, giảm giá lên đến này, nhìn thấy chưa? Đó, vậy tất nhiên là lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào phương thức là tiếng Anh thì nó sẽ chuẩn hơn đúng không? Ok, chúng ta chọn vào E. Rồi, thì các bạn hiểu bản chất rồi thì bây giờ thì chúng ta sẽ chọn nữa này. Chúng ta sẽ dịch cái biểu tượng này ra cho nó thành tiếng Anh là được nhá. Được chưa? Rồi, vậy thì chúng ta sẽ chọn một cái đây, sang bên Photoshop chúng ta sẽ share lại. Lúc này sau khi chuyển sang giai đoạn này thì các bạn sẽ phải sưu tầm cho tôi tất cả những giá trị về nền tảng, về những cái bố cục chữ cho cái lệnh giảm giá, bởi vì nó sẽ liên quan đến một cái ngành hàng cực kỳ quan trọng, đó là bán hàng online. Đó. Thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, chúng ta chọn vào. Ok. Và sau khi đã chọn vào xong này thì các bạn ấn vào cái chân T và tôi kéo ra một tí. Rồi, sau khi mà đã có xong được điều này xong thì tôi sẽ có được một cái chữ, và chữ thứ hai thì các bạn sẽ giữ phím Alt cho tôi và copy sang đây. Và tất nhiên cái này thì các bạn sẽ ghi là 50%. Đây. Sau khi đã có 50% xong thì như thông lệ bình thường thì tất cả các chương trình giảm giá bao giờ nó sẽ có một ngày, tôi sẽ giữ phím Alt, tôi copy ra và tôi sẽ đánh nha, từ ngày bao nhiêu. Từ ngày ví dụ hôm nay là ngày 29 tháng 10. Sau đó thì tôi sẽ gạch ngang đến ngày mùng 2 gạch ngang tháng 11. Được chưa? Đấy, từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu thì chúng ta đã có rồi. Và tất nhiên là trong quá trình khi đánh text thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ gặp một cái vấn đề như sau. Ví dụ, text nào là text chính, text nào là text phụ. Và cái text chính cái text phụ thì các bạn chỉ nhớ này, đây là từ ngày đây. Ok. Được chưa? Rồi, sau khi đã có được cái tiêu chí này rồi thì các bạn có thể gõ cho tôi thêm một cái nữa vào đây là số tuyển chéo này 2024. Đó, rồi, sau khi làm xong thì cái text nhớ nhỉ. Để muốn điều chỉnh về text thì các bạn sẽ phải ấn vào T. Và trong cái phần T này của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi là ở đây nó có cái kích thước cho các bạn đang là 38 thì các bạn sẽ thu nhỏ lại. Tôi có thể để khoảng 18 thôi thì cái text của chúng ta sẽ nhỏ thôi, bởi vì đây là text gì? Text full. Và phần thứ hai thì trong cái text của chúng ta thì chúng ta chỉ cần ấn vào T thôi. Thì trong đây nó sẽ có thanh thuộc tính ngang phía trên là đây là phông chữ này, đây là thuộc tính của phông này, đây là kích thước của phông này, đây là trạng thái của phông này. Ví dụ có nhiều bạn là để vào trạng thái nằm thì ngay tức là cái ảnh của chúng ta sẽ bị răng cưa. Các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi sẽ phóng to cho các bạn nhớ nhá. Nhìn này, tôi sẽ để trạng thái khác cho các bạn xem nằm này. Đó, cả nước mình có hay bị trường hợp này không? Có thầy. Đó. Em muốn bị. Rồi, vậy thì biết cách rồi thì chúng ta sẽ ấn vào đây nha. Đó, rồi.
Bước số 2 nữa là gì ạ? Chúng ta có nhiều sự sáng tạo lắm. Chúng ta sẽ chuột phải vào biểu chữ 50. Và cái 50 này chúng ta có thể ấn vào to này. Được chưa? Rồi, sau khi đã có 50 xong thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi chuột phải, chọn vào cái phần phía chữ dưới. Thì cái text này các bạn nhớ cho tôi là trong các bảng điều chỉnh về text của chúng ta là đây, thuộc tính của nó này. Ở trong phần này thì nó đang ký hiệu là chữ TT như này thì có nghĩa là chữ chúng ta luôn luôn là in hoa, thì bạn có thể bỏ này thì là chữ thường, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tôi lại chọn vào chữ 50 đó và tôi đặt vào đây, T. Cái chữ avo này các bạn có thể được quyền chọn lựa này, trong các bạn có thể dùng một phông chữ được. Nhưng với điều kiện là trong phông chữ nên phải có sự tương phản. Đấy, các bạn sẽ có chữ to đi với chữ bé, chữ ngắn đi với chữ dài. Đấy, ví dụ tôi chuột phải tôi chọn vào đây. Và nhớ một điều rằng là tại sao tôi lại nói cho các bạn là phải chọn cái thuộc tính này và đi chép lại hoặc là đi sưu tầm tất cả những cái bố cục liên quan đến chữ, bởi vì thực ra là những cái này sẽ giúp cho các bạn có một hành trang là sau này các bạn làm nó sẽ nhanh hơn, được chưa? Và chữ up to thì tôi sẽ giữ phím An vào đây, tôi sẽ kéo nó lại. Rồi, sau khi đã tôi chọn xong thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ làm sao, tôi sẽ chọn vào đây. Ok, và text này của tôi thì tôi sẽ lùi xuống một tí nữa thì các bạn đây. Đó. Sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn này có cụm chữ 1, cụm chữ 2, cụm chữ 3, bạn có thể giữ shift bạn tích vào đấy. Thì chia sẻ cho các bạn biết là sau này những cái này các bạn làm cho những hình ảnh truyền thông online để bán hàng ấy thì thường thường sẽ bắt bạn làm như thế này. Và bạn có tư liệu rồi thì tất nhiên là bạn sẽ làm nhanh hơn, được không ạ? Nào, lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái chữ của chúng ta đây là một trong những cái cách sắp xếp. Và sắp xếp của chúng ta đây là một kiểu. Chúng ta cũng có những cái kiểu thứ hai, cái thứ ba, nhưng mà tạm thời tôi sẽ để như này đã. Và lúc này các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Nào, sau khi đã làm xong và các bạn thấy là đây là một cụm chữ và sau này nó sẽ trở thành thư viện cho các bạn thì bạn nên ấn vào Ctrl G, chọn cả ba nhá, nhìn thấy chưa? Nào, chúng ta ấn vào Ctrl G và lúc này chưa cần phải sáng tạo vội, chưa cần phải thế này thế nọ vội, chúng ta cứ làm từng bước một, đi đến đâu chắc là đi đâu được đến đấy. Nào, các bạn ấn vào Ctrl G giúp tôi. Ctrl G là group tất cả các đối tượng lại với nhau, được chưa? Đấy, vậy thì các bạn có thể ghi là gì? Bố cục chữ. Đó, được chưa? Thế các bạn là đối với những người mà học mà chúng ta đi từng bước này thì kiểu gì cũng làm được nha. Rồi, bước số 2 này. Vậy thì cái đây là một cái bố cục hình tròn. Vậy thì ngoài bố cục hình tròn này ra thì chúng ta còn có thể là tạo ra những bố cục khác biệt được không ạ? Thì các bạn nhớ vào đây cho tôi. Ok, chúng ta sẽ xóa bỏ cái này đi. Chúng ta xóa bỏ cái này đi và chúng ta xóa bỏ thì đấy là một loại bố cục mà. Được không ạ? Chúng ta có loại bố cục thứ hai này, chúng ta có thể vẽ một cái hình như thế này. Và tất nhiên tôi giữ phím cách tôi đẩy lên đây. Alo, cả lớp mình có nhìn này không ạ? Thấy ạ. Ok. Và sau khi tôi đã vẽ một cái vùng chọn xong thì tôi được quyền làm sao tôi lập ra một layer mới. Và layer mới thì tôi lại giữ phím An và tôi ấn vào đèn này tẻ thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là bố cục. Tôi đã có một cái hình này rồi, tôi giữ phím An, tôi copy xuống dưới. Các bạn có nhìn thấy tôi copy chưa? Alo? Dạ có. Rồi, sau khi copy xong thì tôi được quyền làm sao ạ? Chúng ta có một cái lệnh rất là hay từ bài trước, đó là lệnh Ctrl T. Đấy, những cái lệnh mà tôi chỉ nhắc đi nhắc lại thôi. Thì lúc này nó sẽ có một lệnh như này cho các bạn là tôi ấn chuột phải, tôi chọn vào biểu tượng là vertical, là đối tượng theo trục nằm ngang. Và khi tích như này thì đối tượng sẽ đảo chiều lên. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Dạ có thấy. Ok, và lúc này tôi sẽ đặt vào đây. Rồi, sau khi đã đặt vào đây xong thì tôi được quyền tôi vẽ một cái vùng chọn cuối cùng, tôi có thể vẽ vào đây. Và tất nhiên tôi lập ra một layer mới. Tôi đổ một cái màu mới lên nó, màu tím này. Thì các bạn có thấy là đây là một cái miếng hình của tôi không ạ? Alo? Alo? Dạ. Có thế ạ. Đâu chưa nhìn. Vậy thì tất nhiên ở đây nó là tạo ra bố cục bằng mấy hình tròn đấy các bạn. Bằng từ một hình tròn nhưng mà tạo ra hình rồi 3. Vậy thì có phải là tự nhiên là chúng ta sẽ ép cả ba cái layer này lại với nhau không ạ? Thì nó chỉ tạo ra một hình thôi, mà đã là một hình thì mình có thể cho một cái ảnh chui vào được không ạ các bạn? Alo? Dạ có. Rồi, vậy thì lúc này các bạn sẽ nhìn này, lúc này tôi có được cái biểu tượng này rồi, được chưa?
Bây giờ làm thế nào bây giờ? Tôi giữ phím gì, tôi ấn vào Ctrl E là ép nó lại thành một bằng Ctrl E như này. Thì có phải bây giờ nó chỉ có một layer 2 không hả? Đúng chưa? Vậy hình Đúng tròn rồi. có thể tạo ra cái này. Được chưa? Hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi, bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn về hình thức trang trí. Trang trí nghĩa là sao ạ? Các bạn có hai sự lựa chọn. Lúc này các bạn có thể ấn vào biểu tượng là gì? Layer 2, tôi có thể ấn vào Ctrl G được không các bạn? Nào, layer 2 ấn vào Ctrl G. Ctrl G chính là copy, nhân bảng cái đối tượng gốc của chúng ta ra. Các bạn có nhìn thấy cái layer 2 copy chưa? Rồi. Ok. Có thấy. Và sau khi đã chọn xong cái này xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là thường những cái đối tượng mà opacity hoặc là chi tiết phụ thì sẽ phải xuống dưới. Tôi sẽ cho xuống dưới một lớp bằng cách tôi kéo xuống, hoặc Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Đó. Và sau khi chọn xong thì tôi sẽ ấn vào biểu tượng tôi kéo lui sang bên tay phải một tí, và lúc này tôi ấn vào Xuân 5 cho các bạn. Thì các bạn có nhìn thấy opacity của tôi chưa? Giờ nhìn thấy rồi. Ok. Và cũng tương tự như vậy, tôi có rồi thì tôi lại ấn vào Ctrl G lần thứ hai, và cũng tương tự như vậy tôi lại kéo xuống dưới một lớp nữa và tôi dịch chuyển sang bên tay phải. Và tất nhiên cái này tôi sẽ ấn vào số 3. Ok. Các bạn có nhìn thấy hình này tôi chưa? Dạ rồi. Ok, hiểu rồi đúng không ạ? Vậy đây cũng là một bố cục hình tròn. Và bố cục của chúng ta tạo ra bằng hình như thế này, được không? Rồi tiếp theo này, chúng ta lại xóa đi. Đấy nhá, các bạn sẽ thấy nhá, chúng ta làm rất kỹ cái phần này. Rồi hình tròn chúng ta làm được cái gì nữa? Chúng ta có thể vẽ một cái bố cục hình tròn. Có những người thì người ta sẽ vẽ như thế này. Và tất nhiên trong quá trình khi vẽ thì tôi sẽ tính toán là tôi sẽ đặt vào trái phải, bởi vì cái hình của tôi nó khá to thì tôi có thể chọn như này. Rồi sau khi đã làm xong tôi lập ra một layer mới và tôi đổ màu mới bằng lệnh là Alt N là đổ màu cái màu mới. Và sau khi đổ xong thì tôi đã có một cái hình mới như này. Và hình thứ hai tôi giữ Shift và tôi lại vẽ ngược lại như này. Và tất nhiên là đây là chi tiết phụ. Các bạn nhớ là đây là chi tiết phụ nhá. Và đã là phụ thì không phải là chính rồi. Được chưa? Và lúc này chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta lại lập ra một layer mới và tôi sẽ đổ một cái màu mới cho các bạn có thể nào sáng hơn bằng lệnh là Alt N. Lúc này với một cái hình như này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi chỉ cần ấn vào Xuân 5 thôi, opacity bằng 50%. Các bạn sẽ tạo ra một hiệu ứng khá là tốt cho phần nền của thiết kế của chúng ta, được chưa? Và tất nhiên với những hình này hãy nhớ một điều rằng chúng ta có một hình tròn to, chúng ta có một hình tròn nhỏ, chúng ta có hai cái dính vào nhau, đây là hai miếng hình dính vào nhau thì phải có một cái rời ra ngoài. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Bạn lập ra một layer mới, đổ một cái màu mới lên đó. Alo, có nhìn thấy không ạ? Chúng ta phải tập sáng tạo với những cái bố cục thật là đơn giản, nhưng luôn luôn phải có đạt tiêu chí là sắc độ, tỷ lệ, to nhỏ, đúng không ạ? Và tất nhiên nó có sự vui là hai dính một rời nó như thế này. Rồi tiếp theo tiêu chí nữa thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây người ta làm được cái gì ạ? Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ, những bạn nào mà chưa biết, những bạn nào mà biết rồi, những bạn nào mà cần cập nhật thêm thì các bạn nhớ vào đây cho tôi. Có một cái lệnh rất hay là chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua. Và trong cái trình khi quét qua tôi dùng phím cách và tôi đẩy lên đây. Tôi dùng phím cách tôi đẩy lên đây. Đấy, giống như vừa rồi đấy. Nên là các bạn để muốn làm được cái thao tác này nó tốt hơn thì bạn nhớ cho tôi là một giá trị như sau đây ạ. Và lúc này tôi đã tạo ra một cái vùng chọn. Và vùng chọn nên như vùng chọn thì chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta phải có một layer mới thì tôi tạo ra layer mới bằng cách tích vào đây. Rồi. Và sau khi mà đã có layer mới xong thì tôi không đổ màu nữa mà tôi sẽ đổ màu cho viền của vùng tròn. Vậy thì để muốn làm được điều đó thì nó chính là lệnh là tạo viền cho đối tượng, thì bước số 1 là phải có vùng tròn. Bước số 2 thì phải có layer. Có chưa? Các bạn có nhìn thấy có chưa? Có rồi, layer 4. Rồi, vậy thì lúc này của các bạn nên gì? Tôi chỉ cần làm sao ạ? Tôi sẽ dùng cái công cụ M. Nhớ là phải trở về công cụ M thì chúng ta mới chuột phải được. Chứ có nhiều bạn là rất vui tính là trở về V thì chuột phải thì không bao giờ ra nhá. Đấy, tôi chia sẻ cho các bạn làm từng bước một. Hồi xưa thì tôi cũng muốn chắc chắn thì tôi cũng phải làm như vậy mà. Tôi chuột phải, tôi chọn vào biểu tượng là có lệnh là stroke.
có nghĩa là biến cái vùng chọn này trở thành một cái nét viền. Và khi tôi chọn vào đây thì tôi sẽ chọn là cái nét viền của tôi là bao nhiêu, 3, độ to nhỏ. Thứ hai, màu sắc. Được chưa? Và khi tôi ấn OK thì ngay tức tôi đã có một cái viền để. Và sau khi đổ viền xong thì tôi ấn vào Ctrl D thì tự khắc tôi đã có được cái tiêu chí rồi. Ctrl D là rất lạnh vùng chọn. Cả lớp mình nhìn thấy cái điểm này của tôi chưa ạ? Dạ, có thể. OK, và tất nhiên cái điểm này nó sẽ có giá trị là bạn cua nó đến đâu thì bạn sẽ nhớ là tôi chỉ muốn là bên này thôi, và bên này tôi muốn tôi xóa đi được không ạ? Tôi ấn vào đây, tôi ấn nút Delete thì các bạn nhớ là mất một nửa bên này rồi. OK, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Và lúc này chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau. Và các bạn để ý cho tôi là gì? Chuột phải chọn vào đây số 1 là số 3 và giữ Shift là chọn thêm là chuột phải vào vị trí của nó chọn D4. Quay lại tôi chọn hai cái này, được chưa? Rồi, sau khi chọn hai này xong thì các bạn có thể dịch chuyển bằng tay, là có thể dịch chuyển sang phải sang trái để nó sát lại với cái tỷ lệ như này, được chưa? OK. Và tiếp theo chúng ta sẽ có một nền tảng là sao? Chúng ta sẽ chọn vào cái chữ này là bố cục chữ, chúng ta sẽ kéo sang đây. Được chưa? Để nó nằm giữa khoảng không. Hơi to quá tôi ấn vào Ctrl T để làm gì? Tôi thu nhỏ cái khoảng không này lại. Hiểu cái này không ạ? Cả nhà ơi. Dạ, có hiểu. Rồi. Sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng cũng tương tự như vậy. Cái này chạy xuống dưới thì cái này tôi sẽ cho nó chạy lên trên thì có được không? Hay là cái này nó vòng từ đây ra đây, hay là từ vòng đây đến đây? OK, lúc này chúng ta sẽ dùng công cụ M, tôi vẽ tiếp theo một cái nền tảng tiếp theo như thế này. OK. Để nó to ra như này có được không? Đó. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ làm sao hả? Lại lập ra một layer mới. Lại M, lại chuột phải, lại chọn vào chốc. Và lúc này tôi chọn là số 3. Đó. Sau khi chọn số 3 xong thì tôi sẽ vẽ một cái hình tròn rất là nhỏ nhắn xinh xắn ở tầm này. Và lúc này tôi lập ra một layer mới và tôi đổ màu bằng lệnh là Andente, được chưa? Còn cái phần này thừa bên ngoài thì tôi cho chuột phải vào chính cái đường dây vừa rồi tôi vừa tạo ra, tôi dùng công cụ M và tôi quét vào phần bên này, tôi xóa đi bằng Delete. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây cũng là chỉ là một cái cách thức để chúng ta vận dụng lại thôi. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Alo? Dạ, có nhìn. OK, lúc này thì các bạn có thể chọn một nữa là bên này các bạn có thể cắt một cái miếng hình như thế này. Và sau khi cắt xong thì các bạn nhớ cho tôi là lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu tên là tím. Được chưa? Và sau khi chọn màu tím xong tôi sẽ để số 2 thì lúc này tôi có một cái giá trị là nó có hơi hướng nhắc lại các vị trí góc của các bạn, được chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thế này chưa? Rồi, trong một phiên bản thiết kế thì các bạn để ý cho tôi là cái miếng tím là cái miếng mà sau này đưa ảnh vào. Mà đưa ảnh vào, nếu ảnh của các bạn không đủ sắc độ nên là nó sẽ khiến cho cái thiết kế của bạn nó không đẹp. Ví dụ, trong cái ảnh này đã có bố cục rồi, bố cục cho ảnh rồi. Đã có nét mảng rồi. Nét mảng là gì? Đây là nét này. Các bạn có nhìn thấy những cái nét này của chúng ta không ạ? Đây, chuột phải. Đấy là nét. Còn đây là mảng. Nét mảng nha. Rồi, vậy thì bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem là tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn một cái hình ảnh chẳng hạn, tôi sẽ chọn vào đây. Ctrl C, cái đường dẫn và Ctrl O. Đây, ví dụ vẽ xong bố cục rồi chúng ta chỉ nhiệm vụ là làm sao đưa cái ảnh thiết kế vào thôi. Và sau khi đưa ảnh thiết kế thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn một cái hình ảnh, tôi chọn một cái hình ảnh cô gái như thế này. Và lúc này thì hai cô gái đã có rồi, xuất hiện rồi. Chúng ta ấn vào Ctrl A là chọn hết. Ctrl C là copy cái hình ảnh đó. Và tất nhiên sang bên này thì nhớ đừng bao giờ quên đó là gì? Chuột phải vào vị trí của cái ảnh mà mình muốn cho chui vào. Được chưa? Rồi, chọn đúng rồi. Thì bây giờ ấn vào Ctrl V. Và sau khi Ctrl V xong thì cái ảnh rất lớn thì cũng không sao cả. Chúng ta chỉ việc làm sao? Ấn vào Ctrl T. Ctrl T là thu nhỏ mà chúng ta sẽ kéo vào đây. Và trong quá trình khi kéo thì các bạn để ý cho tôi mấy cái thứ như này. Các bạn nhớ nhá. Luôn bằng chiều cao đã. Rồi dịch chuyển sang phải nó sẽ như thế này. Được chưa? Rồi. Sau khi làm xong thì bây giờ cái ảnh chúng ta nằm trên cái khung chính là layer 1. Thì chúng ta muốn chọn ảnh chui vào khung thì chúng ta chọn vào Ctrl G. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi chưa? Alo? Alo? Dạ rồi ạ.
Rồi, vậy thì cái ảnh này đặt như này nó cũng khá là đẹp và bố cục khá là chắc chắn rồi. Các bạn có thể dịch chuyển lên trên một tí để cho cái mặt của chúng ta nó không bị ảnh hưởng. Và thậm chí là những cái miếng hình như thế này, chuột phải chọn vào đây của chúng ta, giữ ship chọn vào số 5. Chúng ta xem sao, chúng ta sẽ dịch chuyển xuống phía dưới một tí nữa. Được chưa? Đó, để thứ nhất là nó không bị ảnh hưởng đến gì, đến cô gái. Ok, hiểu cái này chưa? Rồi, đây là một miếng của các bạn, bạn chọn là màu hồng, cũng là một cái cách. Rồi cái đây là một miếng mà miếng này to quá thì chúng ta có thể cho nhỏ lái, giữ phím án như này thì nó bớt thô hơn. Và lúc này tôi chuột phải vào vị trí của số 4 và tôi sẽ đẩy thẳng trực tiếp lên nhà thì nó sẽ song song này. Được chưa? Và cả hai cái miếng hình này nếu mà nó bị tranh chấp quá thì các bạn có thể chọn vào số 5 để opacity nó đi. Hoặc là số 6, số 7, số 8, số 100 tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Và tất nhiên là những cái bài toán mà bạn vẽ một cái vùng chọn như này, bạn lập ra một layer mới rồi bạn đổ màu như thế này thì nó cũng có giá trị. Ví dụ chúng ta chọn vào 30%, nhìn thấy chưa? 20%, 10%. Được chưa? Và chúng ta vẽ một cái vùng chọn như này. Đây. Lập ra một layer mới rồi lại đổ màu. Sau đó lại chọn vào 20%. Đấy. Thì các bạn có thấy không? Ngay tức cái thiết kế của chúng ta nó khá là vui đối tượng đó. Rồi, vậy thì đây cũng là một trong yếu tố. Và cái yếu tố này bạn muốn là cái hình này của các bạn như thế này, hay là bạn muốn cho nó đậm hơn? Có thể như này được không em? Alo? Alo? Rồi, vậy thì với cái hình này xong thì bạn có thể dùng bố cục. Nên là có nhiều bạn là sau khi học xong về thiết kế đồ họa trên Photoshop và Intuos thì tất nhiên làm bảng biển Corel ấy thì nó cũng rất là dễ. Những cái bạn nào làm quảng cáo thì có thể là đấy, bạn nhìn này, tôi có thể chọn vào đây. Và đây là cái miếng tím của tôi nhá, chuột phải đúng là miếng tím nha. Tôi có thể nút Delete thì nó sẽ xóa bên trong này. Đó, các bạn thấy không? Một khẩu vị khác. Alo? Dạ. Nhìn thấy không? Và tất nhiên nó đẹp thì chúng ta sẽ giấu, không đẹp thì chúng ta lại thay một kiểu mới, được không ạ? Hiểu cái này không ạ? Dạ. Rồi. Và tất nhiên trong một bản thiết kế của các bạn thì bạn có thể chuột phải chọn vào biểu tượng bố cục chữ và giữ phím Ctrl để chúng ta có cái lệnh chữ này này. Chúng ta chọn vào T. T thì là gì? Để chúng ta chọn đúng cái màu xanh. Đấy, gọi là kéo màu. Phần thứ hai chúng ta sẽ chuột phải chọn vào 50%. T. Chúng ta sẽ chọn vào màu và chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là tím. Ok, hiểu cái này chưa? Và chuột phải chúng ta sẽ chọn vào ngày. Số ngày này thì thường thường tôi sẽ để là một cái màu ghi nhẹ nhàng thôi, để cho các bạn có thể nhẹ hơn. Và chúng ta có thể chọn một cái màu ghi nhẹ như này. Đó, các bạn có thấy không ạ? Alo? Dạ, thấy. Rồi, trong phiên bản bố cục của chúng ta thì như tôi vừa rồi chia sẻ cho các bạn là gì? Bạn muốn tạo ra một cái viền thì bạn có vùng chọn. Vậy thì người ta có cách là bây giờ thế vậy thì em muốn có thể tạo viền cho cái chữ 50% này có để được không? Thì các bạn nhớ nha, để muốn gì tạo viền cho chữ và dạng làm chúng ta mới nhập môn và mới học thì chúng ta có thể làm hiệu ứng cho chữ như sau, chuột phải vào biểu tượng. Như này, các bạn sẽ chọn được đúng 50% cho tôi thì cái biểu tượng chữ T này nó chính là cái ảnh thu nhỏ của cái chữ T, thì chúng ta giữ phím Ctrl để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Chúng ta giữ phím chặt vào Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ của đối tượng đó. Thì các bạn có nhìn thấy cái vùng chọn của tôi chưa ạ? Alo? Dạ rồi ạ. Vậy thì sau khi đã có vùng chọn rồi thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi phải tạo ra layer mới, nên tôi sẽ có layer mới. Layer mới rồi thì tôi sẽ phải là có một đối tượng mới nằm trên nó, thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu có thể sáng hơn hoặc tối hơn mà các bạn mong muốn. Ví dụ bạn có thể chọn tối hơn như thế này. Và sau khi chọn xong thì tôi sẽ làm sao lập ra một layer mới rồi dùng công cụ M. Chuột phải thì có phải là nó có lệnh chốc ạ? Lúc này các bạn chỉ cần chọn cho tôi giá trị là số 3. Ví dụ bạn chọn đậm hơn một tí ấn OK như này. Đấy, cả nhà có nhìn thấy cái vị trí 50 tôi có viền chưa? Alo? Alo? Yeah. Rồi, vậy cái viền này để như này được hay là để như thế này? Ok, đấy, rất là giống nhiều cái phiên bản của nước ngoài người ta làm theo kiểu này. Và tất nhiên, để muốn làm được cái điều đấy thì chúng ta phải đọc được bản vẽ của người khác. Và đọc được bản vẽ của người khác thì chúng ta phải làm sao? Đi xem cực kỳ nhiều. Rồi về nhà chúng ta sẽ phải làm cực kỳ nhiều thì chúng ta mới rút được kinh nghiệm được. Được chưa?
Ok, hiểu cái này của tôi chưa? Dạ. Ok, thì đây cũng là một bố cục mà để chúng ta có thể học hỏi cái hình tròn, được không ạ? Rồi, tiếp theo chúng ta lại chơi trò xóa cái này đi. Đấy, làm ra thì nhanh nhưng mà xóa thì làm ra thì đâu chứ xóa thì nhanh. Đấy thì tôi cho các bạn xem. Đó, và chúng ta cứ đi lần lượt thôi, và bây giờ bố cục hình tròn vừa rồi chúng ta lại tạo ra bố cục mới, được chưa? Rồi, bây giờ thì bố cục tiếp theo, chúng ta sẽ chọn vào cái bố cục hình tròn, vẽ một hình tròn. Đấy, có nhiều người ta vẽ như này, và trong cái khung này, được chưa? Sau khi đã chọn xong cái này xong thì các bạn lập ra một layer mới giúp tôi, và tôi đổ một cái màu cho các bạn. Đây này thế. Rồi, sau khi đã có đổ màu xong thì bạn sẽ dùng cái vùng chọn cho tôi, bạn vẽ vào đây cho tôi. Ở đây nó có hai giá trị. Ví dụ chúng ta đặt vào đây. Và sau khi đã chọn xong thì tôi lại lập ra một layer mới, thì tôi sẽ chọn một cái màu mới cho các bạn. Đây này thế. Rồi, sau khi đã có màu mới xong thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ giữ phím Man và chúng ta copy cái ảnh này ra. Copy cái đối tượng ra bằng giữ phím Man. Ctrl G cũng là copy, và giữ phím Man chọn đối tượng kéo ra cũng là copy. Lúc này cái đối tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là gì ạ? Tôi sẽ làm sao ạ? Tôi sẽ khóa nền lại và tôi đổ cái màu mới để cho các bạn nhận biết thôi. Nào, đổ màu bằng An lên đây. Sau khi tôi đưa xong thì cái đối tượng này nằm phía trên, này cái này chính là khung ảnh đấy. Tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Và thường thường thì các bạn sẽ thấy là ở đây nó sẽ có giá trị là sẽ đặt vào giữa tâm của đối tượng. Đó, xong. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái ảnh của chúng ta, thì chúng ta lại đấy, tiếp tục như vậy, chúng ta vẽ ra một cái biểu tượng hình tròn, lập ra một layer mới, đổ màu. Và tất nhiên y ngắn thì tôi sẽ chọn đúng cái màu thôi. đây. Lúc này 50%. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái ảnh này của các bạn này bạn đã có rồi, thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn một cái thao tác đây ạ. Nào, các bạn sẽ nhìn vào đây, lúc này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta có được một cái biểu tượng này, chúng ta sẽ kiếm cái ảnh đưa vào. Đấy, rất là nhiều cái ảnh của các bạn thì tôi sẽ chọn vào thuộc tính của cái ảnh. Và sau khi đưa cái ảnh xong thì tôi sẽ đưa thẳng trực tiếp vào trong Photoshop của chúng ta đây. Rồi, Ctrl A, chọn hết, Ctrl C, copy và sang file thiết kế của chúng ta. Và chúng ta sẽ chuột phải vào đây, và chúng ta sẽ làm sao? Trước khi đưa ảnh vào đâu thì phải chuột phải chọn vào đó ra. Và chuột phải rồi thì ấn vào Ctrl V cho tôi, thì lúc này cái ảnh của chúng ta được nhỉ? Nó rất lớn, được chưa? Rồi, thu nhỏ lại bằng Ctrl trừ và Ctrl T là tạo ra cái form kích thước, chúng ta kéo nhảy. Chúng ta làm chắc để hôm sau chúng ta sẽ đi vào phần chính luôn. Đấy, rồi ok. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ làm sao? Cho ảnh chui vào bằng lệnh sao? Giữ phím Man, chỉ vào vị trí giao giữa hai cái layer, nó sẽ tạo ra một cái móc ngoặc như này. Đấy, và tích vào đây một cái thì ngay tức ảnh chúng ta sẽ chui xuống dưới. Đấy, được chưa? Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chuột phải chọn vào đối tượng của chúng ta, chọn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy ảnh của chúng ta rất ổn. Hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi, tiếp theo là cái đối vị trí này của chúng ta đang chạm vào cái hình này, thì các bạn có thể thay đổi vị trí, là chọn vào vị trí số 1, giữ shift chuột phải, chọn vị trí số 2, các bạn đặt sang trái, đặt sang phải, hoặc là thậm chí là có thể nuôi sang bên này. Vậy thì cái ảnh này của các bạn sẽ phải đặt sang bên này. Đấy. Hiểu cái này chưa nhỉ? Được rồi. Ok, và tiếp theo đây là tổng quan của cái sản phẩm, là cô gái, là cái biểu tượng đầu tiên khi các bạn xuất hiện online thì nó sẽ là điểm nhấn. Nó xinh gái thì người ta sẽ làm sao? Người ta sẽ dừng lại. Những cái gì thiết kế các bạn nhớ cho tôi là đó. Và phần thứ hai là của cái này của các bạn thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl O cho tôi một tí nữa, thì lúc này cái này các bạn sẽ chọn cho tôi sản phẩm. Ctrl A, Ctrl C. Và sau đó thì làm sao? Chúng ta sẽ sang file thiết kế của chúng ta. Chúng ta sẽ có một nền tảng là Ctrl V. Và nhớ một điều rằng chúng ta chọn vào Ctrl G của chúng ta thôi. Thì cái ảnh của chúng ta sẽ đặt như này. Chúng ta ấn vào Ctrl T và kéo vào đây. Được chưa? Alo? Dạ vâng. Rồi.
Vậy thì đây cũng là một trong tiêu chí cho các bạn, thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta kết hợp giữa những hình tròn, nhưng chúng ta sẽ không bao giờ được quyền đặt hình tròn đấy như thế này. Có nhiều bạn đặt như này là chết. Các bạn hiểu cái này chưa? Không bao giờ được đặt sát mép khổ giấy, không bao giờ được đặt vào góc khổ giấy chạm như thế này, không bao giờ đặt như thế này. Hiểu cái này không ạ? Alo? Dạ. Rồi, thế thì đây là cái hình ảnh hình tròn của chúng ta nằm ở vị trí này. Các bạn hiểu cái này không ạ? Rồi, tiếp theo. Cũng là công cụ về hình tròn đấy, chúng ta có thể tạo ra những nền tảng khác, chúng ta lại chọn vào nó và chúng ta lại xóa nó đi. Và tất nhiên trong cái này nó còn logo, tất nhiên trong cái này còn background, nhưng chúng ta sẽ sơ bộ chúng ta đi từng bước một. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ vứt đi. Được chưa? Chúng ta sẽ vứt bỏ cái này đi. Ok, chúng ta chọn này. Hình tròn của chúng ta nó sẽ có làm sao? Chúng ta sẽ vẽ một cái hình tròn vào đây. Nó có rất nhiều những yếu tố cho các bạn, thì các bạn có thể chọn vào đây cho tôi. Và tất nhiên lúc này thì chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi sẽ kéo xuống dưới. Đây, tôi sẽ kéo như này. Ok, các bạn có nhìn thấy không ạ? Sau khi làm xong tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu này Andenete, thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái miếng. Và lúc này sau khi đã có miếng xong thì tôi sẽ dùng cái vùng chọn và tôi quét qua như này. Ok, cẩn thận mình có nhìn thấy cái này không nhỉ? Dạ, có thấy. Ok. Lúc này thì tôi sẽ tận dụng cái vị trí của đối tượng của chúng ta, nó có một cái nền tảng là đây là cái hình. Đây. Và tôi đang chọn trên layer 12 chính là đây cái màu tím vừa rồi tôi vừa tạo ra đây ạ. Đấy nhá. Thì bây giờ nếu mà tôi ấn một Ctrl G thì có phải là tôi chỉ nhân bảng cái miếng màu tím này không ạ? Các bạn có nhìn thấy chuột tôi đang di chưa? Alo? Đấy. Nào, bây giờ tôi cho các bạn xem là Ctrl G. Thì có phải lúc này tôi tạo ra cái miếng hình này không các bạn? Alo? Dạ vâng. Thì lúc này cái miếng hình tôi tạo ra rồi, nhưng mà các bạn sẽ nhìn thấy nhưng mà em có nhìn thấy phía dưới thì tôi sẽ chọn cái 12 nó giảm opacity đi 50%. Có nhìn thấy mờ hơn chưa? Cái này vừa tạo ra được chưa? Alo? Dạ. Rồi, bây giờ sau khi đã lựa chọn cái biểu tượng này xong thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chuột phải vào vị trí của đối tượng này. Chuột phải vị trí này. Ở đây nó có một cái nền tảng rất hay cho các bạn, đó là gì? Để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, người ta giữ phím Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ. Vừa rồi tôi vừa chia sẻ trong cái phần này giống như chữ số 50. Và sau khi đã chọn xong này xong thì tôi sẽ làm cho cái vùng chọn nó to ra đều nhau. Thì các bạn ghi cho tôi cái lệnh là làm cho vùng chọn to ra đều nhau trên phiên bản của Photoshop. Thì bằng cách nào? Bước số 1, chọn vào, quay trở lại vùng chọn bằng giữ phím Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ của đối tượng. Bước 2 là bạn sẽ chọn vào công cụ Select. Chúng ta chọn vào Modify và chúng ta sẽ có một cái lệnh là Expand và Contrast. Các bạn sẽ nhìn thấy là nếu mà tôi chọn Expand và tôi gõ một thông số cho các bạn là 5 thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vùng chọn nó to ra chưa? Nào, nhìn thấy to ra đều nhau chưa các bạn? Dạ, thấy rồi. Hiểu cái này chưa? Rồi, vậy thì với cái cách như này thì tôi chuột phải thẳng và trực tiếp ra cái số 12, bởi vì tôi không dùng trên layer 13. Bởi vì nếu mà bạn dùng trên layer 13 bạn xóa như này thì coi như cái hình tôi biến mất rồi còn gì nữa. Đúng không? Alo? Alo? Dạ vâng. Tôi lại dùng trên layer 12. 12 là layer dưới là cái layer mờ này, đang là opacity 50%. Tôi xóa đi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này cái hình của tôi nó có một cái khe. Và tôi có thể quay trở về cái thuộc tính như này cho các bạn xem. Có nhìn thấy hai hình này chưa? Dạ thấy ạ. Ok, và tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi lại cắt qua vị trí nữa. Ví dụ bạn có thể có rất nhiều cách cắt. Ctrl trừ và thu nhỏ lại. Ở đây thì nó sẽ có rất là nhiều những yếu tố cho các bạn có thể chọn vào đây cho tôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới. Tôi lại đổ một cái màu mới cho các bạn. Và lúc này tôi cho xuống dưới tất cả. Cái này tôi sẽ để là số 3. Thì các bạn có nhìn thấy đây là một cái miếng hình của tôi vừa tạo ra. Và cái miếng hình này cũng tương tự như vậy. Tôi lại quay trở lại vùng chọn của đối tượng là số 13. Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn.
Tôi lại chọn vào biểu tượng là phấn object. Tôi chọn vào biểu tượng là modify và tôi chọn vào expand và tôi chọn vào 5. Thì cũng tương tự như vậy thôi, tôi lại không dùng trên đây 13 mà tôi chuột phải chọn vào đây 14 tôi xóa đi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây nó có một khe trắng này, nhìn thấy chưa? Và cái phần còn lại thì các bạn cũng có thể xóa đi được. Ví dụ như tôi để 100% thế này. Được chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây nó có rất nhiều những cái yếu tố mà bạn chọn trong ngoài. Ví dụ hai cái này bạn có thể để cho tôi là 60%. Đây ạ, tôi sẽ xóa cái này đi. Và tôi chuột phải tôi chọn là hình này. Tôi sẽ để cái này hình này là rơi tầm giá trị là sao ạ? Đây 60% này. Sau đó tôi chuột phải với cái hình này. Và sau khi mà chọn xong này thì hôm trước chúng ta vừa học cái group rồi. Chuột phải chọn đối tượng 1, giữ shift chuột phải đối tượng 2. Chúng ta group lại bằng Ctrl G. Và chúng ta muốn tách ra bằng Ctrl Shift G nha. Rồi, và lúc này sau khi đã có khung xong thì các bạn được quyền làm sao bạn lại chọn một cái đối tượng nhân vật mới của chúng ta thôi. Chúng ta chọn vào đấy và Ctrl O. Rồi, xong bên này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái ảnh của tôi đã có thì tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C là copy và sang file thiết kế của các bạn thì Ctrl V thôi. Thì lúc này cái ảnh của chúng ta nó nằm đây. Muốn ảnh chui vào thì bằng lệnh gì? Giữ phím Alt và chui vào thì có thể chui vào một đối tượng hoặc là chui vào một group. Thì cái group vừa rồi tôi vừa tạo ra là cái này đây, nhìn chưa? Thì tôi giữ phím Alt vào đây. Là chọn giữa cái đối tượng với nhau thì nó sẽ có cái biểu tượng móc xích vào đây này, các bạn nhìn thấy, tích vào cái là ảnh mà chúng ta chui vào hình rồi. Ảnh chui vào hình rồi thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ cái ảnh này lại để đưa vào. Đấy, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Alo. Thấy rồi. Đấy là có rất nhiều cái cách tạo hình thiết kế nó rất là đẹp. Rồi enter. Và tất nhiên với những cái thể loại nền như này thì tôi sẽ chuột phải background màu trắng thì tôi sẽ thay đổi lại. Ví dụ tôi có thể chọn một cái màu xanh dương. Đổi màu bằng lệnh Alt DNT thì các bạn sẽ nhìn thấy cái background tôi đã thay đổi. Alo, hiểu cái này chưa? Và tất nhiên sau khi thay đổi xong thì cái bố cục chữ này của các bạn cũng phải thay đổi. T chúng ta có thể chọn một cái màu trắng hoặc là màu xanh nhạt hơn như thế này. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào cái chữ 50 như thế này. T chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là trắng. Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ làm sao? Chuột phải chọn vào biểu tượng của layer 11. Layer 11 thì tôi cũng thay đổi thôi. Tôi sẽ chọn vào khóa nền. Tôi đổ một cái màu mới cho các bạn. Rồi cũng tương tự như vậy thì làm sao tôi sẽ chuột phải và thẳng trực tiếp cái cuối cùng chữ của chúng ta đấy. Tế. Và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đổ một cái màu mới cho nó. Rồi tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng này thì tất cả những cái miếng ống tím này cần phải thay đổi bằng cách tôi sẽ khóa nền lại và tôi đổ một cái màu sáng. Rồi tôi chuột phải tôi vào đây, chuột phải vào đây cái hình này đấy. Được chưa? Đây chuột phải chọn vào lên 10. Tôi cũng khóa nền lại tôi đổ một cái màu. Ok, các bạn có thấy không ạ? Thì ngay tức là chúng ta đã có tiêu chí của chúng ta rồi. Và tất nhiên cái hình này thì nó đang rất là mạnh. Tôi sẽ chọn vào số 1 thôi. Opacity này càng thấp thêm một tí nữa. Bố cục chữ đấy chuột phải. Bố cục chữ tôi sẽ di chuyển này sang giữa đây. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Rồi và cũng tương tự như vậy với cái tiêu chí vừa rồi chúng ta vừa làm xong rồi chúng ta có thể tạo ra một biểu tượng hình tròn. Chúng ta vẽ vào đấy. Và tất nhiên trong quy trình khi vẽ này giữ shift là hình tròn này, giữ phím gì lên trên xuống dưới, giữ phím cách là dịch chuyển vùng chọn. Chúng ta chọn ở đây. Tạo hình thì chúng ta sẽ phải tạo hình làm sao cho nó duyên dáng bắt mắt nhất có thể là chúng ta được rồi. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong cái vị trí này thì tôi sẽ làm sao tôi lập ra một layer mới. Sau đó thì tôi có vùng chọn rồi thì tôi chỉ việc làm sao M và chuột phải chọn vào chốc. Cái này thì tôi sẽ để ra số 3 thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có đường nét rồi. Cái số 3 này của các bạn thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi là số 30% là opacity 30%, 50% sẽ được như này. Và tất nhiên tôi sẽ để khoảng 40%. Ở cái tiêu chí thì tôi sẽ làm sao tôi xóa cái đối tượng này lên, tôi sẽ xóa từ đây đến đây. Được chưa? Đây, ví dụ cái này bạn xóa từ đây đến đây thì bạn xóa nhảy cho tôi. Rồi, sau khi xóa xong thì bạn phóng to cho tôi và bắt đầu vẽ một cái vùng chọn hình tròn. Vẽ ở đây là những yếu tố về trang trí phải đặt nhớ giữa và đổ màu luôn, không tạo ra layer mới nữa bởi vì tất cả đối tượng này là một rồi. Alt DNT.
Ctrl D, dứt lệnh vùng chọn. Chúng ta đã có được một cái hình. Sau khi đã có cái hình xong thì bạn này dùng cái vùng chọn thứ hai, bạn này vẽ một vùng chọn thứ hai, tôi lại vẽ to hơn, tôi sẽ đặt vào đây, tôi sẽ kéo sang bên tay phải, tôi sẽ kéo sang bên tay phải, tôi kéo như này. Đó, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Hello. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại dùng công cụ M và tôi nhấn chuột phải chọn nhật chốc. Và lúc này tôi lại chọn số bé. Và cái này thì tôi sẽ ấn vào số bé 10%. Với cái này thì tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi sẽ chọn vào cắt xuống đây một nửa. Để nó có nhịp điệu cao thấp khác nhau, sau đó tôi lại phóng to và tương tự như vậy tôi lại vẽ một cái hình tròn. Và nhớ là những cái hình tròn như này thì đừng có thô quá. Tôi sẽ vẽ rất là xinh xắn như này và tôi đổ màu trực tiếp lên trên đây đó luôn. Antenna. Được chưa? Rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một sự trang trí và tiếp theo bạn có thể làm ra một cái miếng thứ ba về. Đấy, chia đều ra. Sau đó bạn sẽ làm cho tôi một cái miếng thứ ba, có thể là dùng như này, vẽ với vùng chọn, lại dùng phím cách để kéo đây, dùng phím cách kéo đây, nó luyện rất là nhiều về cái bài tập cho các bạn. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này, sau khi đã lập ra một layer mới thì chúng ta lại đổ một cái màu mới. Được chưa? Không có đổ màu mới mà M chuột phải, chọn vào sẽ chốc tiếp theo. Và cái này thì tôi đã để số 3. Và cái này tôi sẽ để là số 2, đấy, thấp hơn. Và tiếp theo phần này thì tôi sẽ cắt đến đây. Rồi sau khi cắt xong thì lại phóng to lên này, làm sao dùng phím cách kéo vào đây và chúng ta dùng công cụ M vẽ một cái biểu tượng như thế này. Rồi, đổ màu thôi, trực tiếp trên đây đó luôn. Rồi, các bạn sẽ nhìn thấy là cái sự trang trí của tôi đã có, nhìn thấy không ạ? Trông nó sẽ diêm dúa hơn, trông nó sẽ điệu đà hơn. Và tất nhiên, lúc này các bạn chỉ cần tìm cho tôi những cái background nó phù hợp thôi là câu chuyện của chúng ta đã xong rồi. Đây, ví dụ, Ctrl chúng ta chọn đến file, chúng ta chọn đến Ctrl và chúng ta chọn đến cái ổ D, chúng ta chọn vào biểu tượng ảnh tư liệu và chúng ta chọn vào chôn lọc và chúng ta chọn vào background. Ok, tôi sẽ chọn vào background thiết kế và trong background thiết kế thì tôi có mềm mại. Trong cái phần mềm mại thì nó có nền trắng, nền vàng, nền xanh, nền đỏ, nền tím, nó rất là nhiều loại nền này, các bạn nhìn thấy không ạ? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ. Rồi, với cái này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái nền tảng nó như này thôi, nó so phù hợp này, Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì sang file thiết kế của các bạn thôi. Cái này thì không cần thiết nữa, thì các bạn sẽ bỏ đi. Cái này chúng ta sẽ đang làm này, chuột phải vào background và Ctrl V. Đó, các bạn có nhìn đúng không ạ? Rồi, sau khi đã Ctrl T xong thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T như này cho tôi và xoay dọc ra. Để nó xoay theo 90 độ và lúc này tôi sẽ đẩy lên đây. Alo. Thu nhỏ lại nhá. Đẩy lên đây nhá. Các bạn nhìn này chưa? Rồi chúng ta thu nhỏ này nhá. Đấy, các bạn có thấy không ạ? Alo. Đấy. Và tất nhiên là khi mà dùng một cái background mà uốn lượn đằng sau này thì nó phải tùy thuộc. Thì lúc này tại vì mình còn đặt chữ mà, mình không thể nào mà cái gì mình cũng chơi được, đúng không ạ? Thì các bạn nhớ cho tôi là với những cái này và chúng ta muốn thay đổi màu sắc thì nó rất là dễ dàng. Bạn muốn tông màu gì cũng được nha, bạn chỉ cần lập ra một layer mới. Bạn muốn đổ một cái màu mới thì bạn sẽ làm sao? Ví dụ tôi chọn một cái màu mới như này, tôi đổ lên Antenna thì các bạn sẽ nhìn thấy là phủ hoàn toàn trên cái nền tảng này của các bạn. Thì lúc này các bạn sẽ chọn vào cho tôi họa trộn, đó là color là số 1, là thay đổi màu. Các bạn có nhìn thấy thay đổi màu chưa ạ? Alo? Dạ, có thấy. Và tiếp theo nữa là các bạn sẽ nhìn thấy là cái chọn và chúng ta chọn vào cái Cell Auto này của các bạn thì chắc chắn là ví dụ bảo sáng này được không thì chữ chúng ta phải đậm và ngược lại, được không ạ? Vậy thì ví dụ cái này là miếng xanh của chúng ta, tôi có thể ấn vào Ctrl G lần thứ hai, tôi copy này 2 miếng xanh nhá, nhìn đi, cả lớp mình nhìn đi, tôi copy có 2 layer, 20 copy chưa? Alo? Thế ạ. Thì các bạn nhớ cho tôi là cái riêng cái phần là layer số 1 thì bạn sẽ chọn là color. Nhưng layer số 2 các bạn chọn là multi là nó sẽ khiến cái màu xanh của bạn chậm đến 1 độ. Ví dụ chọn multi. Nhìn thấy chậm chưa? Alo?
Thấy rồi ạ. Rồi vậy thì cái tầm nhảy được chưa, hay là bạn muốn giảm độ đi opacity, bạn kéo đây kéo đấy. Đấy, bạn thấy là sắc độ như thế nào nó vừa thì bạn dừng lại cho tôi, được không ạ? Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu Ok. rồi ạ. Và sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường nét này, lúc tôi không muốn để phía trên mà tôi sẽ được quyền làm sao đẩy xuống phía dưới như này, được không? Và sau khi đẩy xuống phía dưới này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ để cho nó 50% thôi, opacity có thể là 30% thôi. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Đó. Có thấy ạ. Đấy. Rồi cái chữ up to này của các bạn là sẽ làm sao? Đồ nó có thiếu ánh sáng thì tôi có thể chọn là cho nó một cái màu tên là trắng này để cho nó bắt mắt hơn, được không? Alo. Các bạn Dạ hiểu cái vâng. này của tôi chưa? Rồi, bên này thì tôi đang thiếu một cái cô gái đang cầm sản phẩm rồi, nhưng mà nó đang thiếu một cái nền tảng này, tôi sẽ vẽ một cái hình tròn vào vị trí rồi vai của đối tượng như này. Và trong khi vẽ vào vai này, tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi sẽ đổ một cái màu mới trên nó. Ví dụ tôi chọn một cái màu trắng. Rồi, sau khi đã có màu trắng xong, tôi vẽ một cái nền tảng tiếp theo bên trong này, tôi giữ shift tôi vẽ ở đây. Được chưa? Lập ra một layer mới và tất nhiên tôi sẽ đổ một cái màu mới cho các bạn. Y ngắn chỉ vào đây lấy màu. Đổ màu vào ngắn. Thế này đây. V cần kéo lên sang trái sang phải, và lúc này thì các bạn ấn vào Ctrl O giúp tôi. Như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là cái nền tảng của ảnh của chúng ta thì chúng ta cứ copy được Ctrl C, sau đó thì paste vào đây Ctrl V. Và chúng ta chọn những cái sản phẩm đây. Ví dụ đây là một cái sản phẩm, Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, sang file thiết kế, đây là tổng quan và trích đoạn, nên nó sẽ chuột phải chọn vào chính cái layer cần chui vào. Sau đó thì mới ấn vào Ctrl V thì cái ảnh của chúng ta nha, mà chúng ta chọn vào Ctrl Alt G. Đó, và Ctrl T thôi, thu nhỏ lại. Được chưa? Rồi, tiếp theo cái ảnh cô gái này thì các bạn sẽ chọn vào layer 15 của chúng ta là nằm như này, rồi ấn vào Ctrl T. Và chúng ta có thể để sang trái một tí nữa để cho nó đỡ bị ảnh hưởng. Tôi sẽ kéo xuống một tí nữa, rồi chuyển sang như này. Alo, nhìn thấy không ạ? Alo. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy cái layer này là layer trắng. Tôi có thể giữ phím Ctrl, tôi quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Hay tôi có thể vẽ một cái vùng chọn xung quanh nó. Được không ạ? Dự án tôi vẽ nhanh được không ạ? Và lúc này sau khi vẽ xong, tôi lại lập ra một layer mới. Tôi lại chuột phải vào vùng chọn của nó để là tôi chọn vào chốc. Và cái này thì tôi sẽ chọn một cái nét. Và tất nhiên sau khi ấn nét xong thì các bạn sẽ nhìn thấy ạ. Các bạn có thấy hình ảnh tôi có cái viền chưa ạ? Dạ có thấy ạ. Đó. Thì đây cũng là một cái cách mà để các bạn lựa chọn. Và tất nhiên là cái cách này thì nó sẽ tạo cho các bạn những cái bố cục mà các bạn mong muốn, với những cái bố cục hình tròn. Ok, hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi ạ. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ nhớ nha. Rồi, vậy bố cục hình tròn chúng ta có thể làm được rất nhiều thứ. Chuột phải chọn vào cái bố cục chữ này, tôi cho lên trên tất, cho xuống dưới tất cả. Ok, sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ chọn vào toàn bộ cái background còn lại, tôi xóa đi hết nha. Tôi xóa cả cái này đi. Đó, sau đó thì tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào đây. Rồi, bố cục chữ của chúng ta nó có thể làm như này nữa. Rồi, hình của chúng ta được rồi. Bây giờ thì bố cục tiếp theo nữa là có thể bạn có thể kết hợp rất là nhiều hình vuông lại với nhau, hình tròn nhau. Có thể là đây là một hình tròn rất là to. Rồi, lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ màu. Và đổ màu lúc này thì tôi sẽ đổ màu một cái màu trắng. Sau khi đã có xong thì tôi sẽ vẽ một cái hình tròn thứ hai. Và tất nhiên đây là bố cục cũng khá là đơn giản nên các bạn có thể chọn lựa. Có thể là chọn một cái bố cục hình vòng như thế này. Tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại đổ màu. Rồi tiếp theo cái bố cục thứ ba là tôi sẽ dùng cái hình tròn, tôi là vẽ vào đây. Nhìn chưa? Và tôi lập ra một layer mới, tôi lại đổ màu. Rồi tiếp theo sau khi đổ màu xong thì tôi dùng cái M, tôi sẽ quét qua đây. Được chưa? Tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi đổ màu. Và tiếp theo tôi sẽ dùng vùng chọn, tôi quét qua đây, tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi đổ màu.
Thì cả nhà mình sẽ nhìn thấy là lúc này tôi đã tạo ra một cái đường cong cho các bạn xem. Cả nhà có nhìn thấy cái đường này không ạ? Bạn sẽ chọn tất cả các layer này lại với nhau và tôi ấn vào Ctrl E ép nó lại thành một cho tôi, thì lúc này cái hình của chúng ta đã xong. Cả nhà mình nhìn cái này chưa ạ? Alo? Thấy rồi thầy. Rồi, vậy thì sau khi đã có xong cái này thì các bạn sẽ chuột phải vào chính cái đối tượng 16 này, các bạn dịch chuyển sang trái tôi để làm sao khoảng không từ đây đến đây và khoảng không từ đến đây. Được chưa? Cái này thì các bạn rất hay là các bạn có thể lập ra một layer mới. Được chưa? Rồi, lúc này bạn lập ra một layer mới nha, bạn đổ một cái màu mới cho tôi. Bạn có thể để số 5. Sau đó lại lập ra một layer mới tiếp theo là bạn sẽ như thế này. Được chưa? Đổ màu trực tiếp luôn ở vị trí đấy thôi. Rồi tiếp theo bạn sẽ làm sao? Bạn sẽ dùng cái công cụ vùng chọn, chúng ta đã đổ vào vòng như này. Đây là những cái background thôi, bạn đổ màu cho tôi, được chưa? Đây, chúng ta sẽ về và chuột phải thẳng trực tiếp của cái 19 này, đổ màu. DNT vẫn là một đối tượng nha. Sau đó tôi sẽ vẽ vào đây, tôi sẽ vẽ vào đây. Rồi, đổ màu luôn. Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ đổ màu như này đúng không? Alo, cả lớp mình có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Thấy à? Ok, các bạn có thể chọn vào 50. Rồi tiếp theo các bạn có thể vẽ thêm một lần nữa là bạn có thể vẽ vào đây là những cái hình tròn nhỏ hơn. Lập ra một layer mới và đổ màu như này thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ để là 30%. Ok, tôi sẽ vẽ một cái vùng chọn thứ hai, tôi vẽ vào đây. Đổ màu trực tiếp luôn từ cái layer đó. Cái này bản chất cuối cùng là đổ màu hết. Được chưa? Rồi, bây giờ tôi sẽ vẽ vào đây. Không cần lập layer mới nhá, bởi vì tôi xác định cái đấy là chỉ có một layer thôi. Cả lớp mình nhìn cái này chưa? Dạ. Alo, nhìn thấy chưa? Cái này làm cho kem được nhá, bánh ngọt là làm được nhá. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này, tôi sẽ chuột phải vào vị trí của 17. Giữ Ctrl và tích thẳng vào ảnh thu nhỏ thì quay trở lại vùng chọn này. Nhìn này, chuột phải vào cái 16 này, đúng chưa? Cho lên trên tất cả đã, không liên quan. Giữ Ctrl quay trở lại vùng chọn đó. Lúc này chúng ta dùng cái công cụ như sau là nhỏ lại bằng cách nào? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng select và chọn vào modify và chúng ta chọn expand là to ra và contrast đây này nhỏ lại, bạn tích vào đây cho tôi. Tôi chọn vào số 6. Thì các bạn có nhìn thấy nó nhỏ lại chưa ạ? Alo? Dạ rồi. Lúc này các bạn sẽ lập ra một layer mới giúp tôi và cái này thì các bạn sẽ có một giá trị là tôi sẽ tạo ra một cái màu mới cho các bạn bằng lệnh là add đây này. Rồi với cái này thì các bạn yên tâm một điều rằng là chắc chắn là chúng ta ấn vào Ctrl O. Và Ctrl O của các bạn thì có rất nhiều đối tượng mà để các bạn có thể làm được. Ví dụ chúng ta chọn vào Olay, chúng ta có thể chọn vào giày dép, được chưa? Rồi chúng ta chọn vào phở bún, đấy, ví dụ như là bún chả này, bún chả Hà Nội này, nhìn chưa? Chúng ta chọn một cái hình như thế này, chúng ta cho vào. Đấy, tạo hình thôi, các bạn nhớ nhá, Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn thì chuột phải chọn trực tiếp là 20, Ctrl V. Và lúc này cái hình của chúng ta thì cho chui vào bằng lệnh là Ctrl Alt G, các bạn sẽ nhìn thấy. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ rồi. Và tất nhiên là chúng ta sẽ tập luyện rất nhiều những cái dạng bố cục như này để làm sao chúng ta sẽ phải sáng tạo để sau này khi mà các bạn chủ động chứ, đúng không ạ? Ok. Được chưa? Alo? Cho nó không hợp thì lại thay cái khác. Chứ đừng, ví dụ không hợp mà mình cũng cứ cho nó vào thì nó lại không ổn lắm. Ok, tôi lại chọn vào đây cái mới. Ctrl A. Cái này tôi có khi tôi cũng chả cần nữa. Tôi chọn vào biểu tượng Ctrl O. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào đấy, nó có rất nhiều cái hình kiểu chúng ta nó khá là đẹp, các bạn có thể lựa chọn một cái nào nó phù hợp. Tôi sẽ chọn cái này đấy, Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế của các bạn đây.
Đó, chuột phải chọn vào cái này là 21, tôi xóa đi. Tôi ấn vào Ctrl V. Và sau đó thì tôi chọn Ctrl G vào. Đó. Và đối tượng này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi ấn vào Ctrl T, tôi kéo vào đây, tôi sẽ kéo vào đây. Tôi kéo vào đây, tôi kéo vào đây. Rồi, các bạn nhìn chưa? Ok, cả lớp mình nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Rồi. Rồi. Và tất nhiên thì cái nền background này nó sẽ không phù hợp nữa. Vì chúng ta có thể thay thế bằng cái khác. Ví dụ cái background này có thể bằng gỗ. Được không ạ? Ok, chúng ta có thể thay bằng gỗ này, Ctrl O này. Sau khi chọn vào Ctrl O xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái ổ D này, ổ E này. Chúng ta sẽ chọn một cái thư viện ảnh này. Rồi chúng ta sẽ chọn vào phần gỗ này. Và sau đó thì các bạn có thể có những cái background nó sáng hoặc là ghi tùy theo tính chất của các bạn thì bạn có thể chọn vào đây. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của em thì em sẽ chuột phải chính là cái background và Ctrl V thôi. Nhìn chưa? Vậy thì cái background của chúng ta là màu gì nó phù hợp? Vàng, cam hay là cái nào? Ví dụ tôi chọn vào đây được không? Đấy, gỗ nhảy có được không? Vậy thì trong cái vấn đề về gỗ nhảy thì nó đang bị thiếu này. Cả nhà mình có nhìn thấy nó bị thiếu không ạ? Alo? Alo? Có thể. Thì chúng ta có thể giữ phím Alt và chúng ta đẩy sang bên này. Rồi ấn vào Ctrl T để đảo ngược lại bằng Ctrl Horizon và ấn Enter như này thì có phải nó khít lại không ạ? Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ có thể. Rồi sau khi làm xong tôi ép cả hai bằng Ctrl E. Và bây giờ thì các bạn muốn rằng là cái màu này nó sẽ là màu ghi thì nó có hai cách. Một là bạn ấn vào Ctrl Shift U cho tôi thì biến ảnh màu trở thành đen trắng. Hiểu cái này không? Alo? Dạ. Thứ hai nữa là gì? Bạn có thể lập ra một layer mới và đổi cho tôi một cái màu đỏ đậm. Nhìn đỏ đậm chưa? Rồi. Và cái này của các bạn thì bạn sẽ chọn đầu tiên là color cho tôi nha. Nhìn chưa? Cũng tương tự như vậy, chúng ta ấn vào Ctrl G lần thứ hai, chúng ta chọn vào multi thì có phải nó sẽ như này không? Alo? Dạ. Và tất cả những cái miếng này của các bạn thì không để màu xanh nữa mà bạn hãy thay một cái màu khác. Tôi khóa nền lại và tôi sẽ để cho nó một cái màu đó là màu cam. An đen thế có nhìn thấy màu cam không? Alo? Có thể. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi lại khóa nền cái này lại và tôi lại đổ một cái màu cam. Và tiếp theo cái màu cuối cùng là màu viền xanh này, các bạn nhìn em viền xanh này có chỗ này thì tôi cũng đổ màu luôn. Tôi khóa lên này tôi đổ màu. Được chưa? Và cái này thì các bạn có thể chọn một cái màu nó sáng hơn, ví dụ như đổ màu lại. Alo, thấy hợp lý không? Alo. Dạ. Rồi vậy thì có cái ảnh thì các bạn này đặt như này nó còn đẹp nữa đúng không các bạn? Đúng chưa? Có thấy thế không? Đấy, nên là trong quá trình khi mà các bạn làm thì các bạn sẽ phải để ý này, chúng ta có thể tạo ra những cái phong cách bố cục dành cho đồ ăn, phong cách dành cho kem, phong cách dành cho cái này đến cái kia, đúng không ạ? Alo? Dạ. Rồi, thì hôm nay chúng ta bắt đầu làm quen với cái công cụ đó là vùng chọn hình tròn. Và tất nhiên vùng chọn hình tròn thì tôi đã đưa cho các bạn rất là nhiều loại bố cục khác nhau. Và hôm nay chúng ta chốt được một loại bố cục liên quan đến chữ, đó là dạng cho việc là chương trình giảm giá. Đúng không? Và từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu như tôi đã yêu cầu cho các bạn. Và tất nhiên trong quy trình này thì các bạn sẽ phải giao Ctrl O và có thể là tìm một cái phương án rất là chúng ta có thể chọn một đồ ăn, đồ liếc gì đấy để chúng ta có thể thay thế vào nhá. Alo. Dạ. Dạ. Rồi. Tiếp theo này các bạn nhìn này. Ở đây thì nó cũng có hai giá trị là chữ của các bạn này. 50% này. Bạn có thể lấy một cái ảnh này Ctrl O, cho một cái ảnh chui vào cái chữ có được không? Ví dụ thế cũng là một cái cách. Và bạn không thích thì bạn có thể dừng lại ở đây được rồi nha. Rồi, xong chưa? Alo. Dạ.
Rồi, bài hôm nay thì chúng ta sẽ kết thúc ở đây với tất cả những thể loại vùng tròn, hình tròn. Và tất nhiên là còn nhiều nữa, nhưng mà chúng ta có thời gian để chúng ta vẽ nữa. Nhưng buổi sau thì chúng ta sẽ tìm một cái đối tượng bình thường, cụ thể có thật, là từ logo. Đến thứ hai là nội dung text có thật. Sau đó là có nội dung ảnh có thật, logo có thật. Sau đó bắt đầu chúng ta sẽ làm một phiên bản, có thể là một cái poster, một cái standee và một cái banner. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ. Ok. Và tất nhiên là sau khi lần sau thì chúng ta sẽ làm ra một phiên bản thật thôi nha. Rồi, bài này có ai có khúc mắc gì không? Alo. Alo, cả nhà ơi. Em thầy ơi. Em nói đi. Thế thì cho em hỏi một chút là trong quá trình thiết kế thì thầy có hay dùng cái phần GUI layout không ạ? Tại vì em hay dùng cái đấy để em kiểu như là em chia tỷ lệ thì có nhất thiết mình phải làm thế không? Nên như thế, em nên như thế nó sẽ chuyên nghiệp hơn. Bởi vì là sau này thì kể cả ngay trong cái công cụ thiết kế về website đấy em, tại sao nó lại có cái phần là cái GUI đấy? Nó chia lưới như thế thì cái việc sắp xếp nội dung thông tin của em nó sẽ rất là ngăn nắp, đúng không? Đúng chưa? Vâng. Đấy, nó sẽ rất tốt cho em nha. Nếu mà em làm được điều đó thì em cứ dùng nha. Bởi vì nó còn phụ thuộc vào thứ hai nữa là khi mà em làm quá lâu, có nghĩa là cái kinh nghiệm của em lên 1 năm, 2 năm, 3 năm rồi thì làm sao hả? Nó sẽ sinh ra một cái việc là nhìn bằng mắt là chúng ta có thể làm được điều đó. Có nghĩa là nhìn bằng mắt thì chúng ta vẫn đạt được mức độ ổn định. Em hiểu chưa? Còn để muốn đẹp thì tất nhiên là phải mất thời gian, chứ làm gì có chuyện là không mất thời gian được. Đúng không? Vâng. Nhưng chẳng qua là cái người làm lâu năm thì người ta có kinh nghiệm hơn thôi nhá. Vâng. Rồi các bạn ạ. Thế dùng cái đấy là thế dùng cái đấy thì mình nên dùng đúng không thầy? Nên dùng chứ em nhá. Vâng. Nhưng mà cái mà dùng nhiều nhất thì trong cái phiên bản đấy thì mình dùng Illustrator sau này thì nó sẽ tiện hơn nhá. Còn Photoshop thì mình cũng cứ dùng như bình thường thôi. Còn ví dụ như là thiết kế về layout cho trên phiên bản của UI UX Figma thì thầy hay dùng cái đó. Nó rất tiện, nó sẽ có quy định luôn là kích thước bao nhiêu, dài bao nhiêu rồi nó sẽ chuẩn luôn nha. Đấy, với cái này thì các bạn sẽ nhớ là các bạn có thể làm voucher. Nhưng nhớ bài tập vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là đầu tiên chúng ta đi từ lý thuyết. Đấy, các bạn có thấy tôi dạy đổ màu không? Cực kỳ kỹ. Hình tròn cực kỳ kỹ rồi. Bây giờ các bạn sẽ phải tìm cho tôi tất cả những trường hợp liên quan đến giảm giá. Tại sao lại giảm giá? Bởi vì các bạn làm truyền thông online thì thường thường nó sẽ liên quan đến việc bán hàng. Và đây là một thể loại bán hàng. Ví dụ chương trình là giảm giá 50%, nhưng còn có những chương trình khác nó có thể là gì? Nhận quà tặng hoặc là trải nghiệm. Các bạn hiểu cái đấy không ạ? Alo? Đổi marketing nó có rất nhiều kiểu nhá, để các bạn có thể tiếp cận được khách hàng với mục tiêu là gì? Chưa bao giờ dùng ok, vậy hãy trải nghiệm ngay bây giờ. Với một cái app như thế này, app như kia thì ok, nó có một cái banner và nó có một cái nút. Và tất nhiên nếu đây là một banner cho website thì nó phải làm sao? Nó phải có nút tích. Đúng không? Là cái nút CTA. CTA là một trong những nút kêu gọi hành động, là bạn ơi, bạn hãy như thế này, bạn ơi hãy đăng ký như này. Các em hiểu cái này chưa? Alo? Rồi, còn nếu mà các bạn thiết kế theo chiều dọc về cách TikTok thì bạn nhớ cho tôi là chắc chắn cái này nó phải liên quan đến gì? Nó sẽ phải có nút. Cái nút của các bạn là sẽ làm sao? Nó phải là ấn vào giỏ hàng, đúng không ạ? Hãy mua ngay ở đây thì nó hay vẽ một cái mũi tên, nó chỉ vào đấy cho các bạn. Và bạn ấn vào đấy thì có nghĩa là chúng ta mua. Hiểu cái này không ạ? Alo? Hiểu. Đấy, vậy thì về nhà chúng ta có nhiệm vụ là vẽ cho tôi tất cả các thể loại bố cục hình tròn giống tôi đã. Bước số 2 là các bạn sẽ vẽ cho tôi những sự sáng tạo vào bố cục hình tròn của các bạn. Được chưa? Thứ ba là các bạn sẽ tìm cho tôi tất cả các giải pháp cụm chữ về cái biểu tượng Sale Up to 50% từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu. Hiểu cái này không ạ? Alo? Được vâng. Vậy thì chúng ta sau này chúng ta mới chuẩn được nha. Ok? Dạ. Nha, rồi ok em. Nếu không có gì thì thầy sẽ render và gửi lại cho các bạn bài hôm nay. Bài hôm nay chúng ta khá là nhiều lý thuyết, chủ yếu lý thuyết là chính thôi.
Còn để muốn thực hành ra một phiên bản lần sau thì chúng ta sẽ tiếp tục đến thứ 5 buổi sau. Chúng ta sẽ có một phiên bản thực sự và chúng ta bắt đầu đi vào nha. Và tất nhiên nó sẽ là những cái kiến thức là từ bài 1 đến 7 bây giờ. Và cũng chỉ là cái cách là đổ máu cho to nhỏ, cho chui ảnh vào khung, đặt chữ làm sao cho hình thành hình chữ nhật, đúng không? Và nó có sắc độ to vừa nhỏ, cái gì là chính, cái gì là phụ. Chính thì là sẽ là như nào, phụ là như thế nào, đúng không? Ok, cả nhà mình nghe chưa nhỉ? Dạ. Nghe thầy. Rồi, còn ai có khúc có gì nữa không? Alo. Hết rồi. Nhớ về luyện kỹ nhá. Hôm nay luyện là một cái bố cục chữ. Được chưa? Đừng có bay bổng, có nhiều bạn làm chữ bay bổng lắm. Nhưng mà thật sự là khó nhìn thì cũng không nên đánh đố người dùng như vậy nha. Cả lớp mình lưu ý cái kinh nghiệm này để chúng ta làm chuẩn chỉnh hơn, được không ạ? Rồi. Dạ vâng ạ. Rồi, bây giờ thì render cho các bạn nhá. Dạ vâng. Vâng. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn. Dạ, thế cảm ơn thầy ạ. Chào mọi người, chào thầy ạ. Chào cả nhà.